Kịch Trung Review kính chào quý vị. Mình có thai rồi. Đa Hiếu, em giờ không còn là tiểu thư nhà Lâm gia nữa, lại còn vẫn béo tròn như vậy. Yểu Hiểu, anh nhất định sẽ cưới em làm vợ. Anh không quan trọng em là ai, không quan trọng em như nào. Người anh yêu duy nhất chỉ có em. Đa Hiếu, chúng ta có bảo bối rồi. Cái này thực ra chỉ cần áp dụng công thức là được. Cái này thực ra rất đơn giản. Nam thần đại học Giang Thành kìa. Có người nói nhìn thấy cậu và Lâm Hiểu đang hẹn hò. Anh không định thật sự ở bên cô gái đó đấy chứ? Chơi đùa chút thôi. Tôi biết ngay mà. Uyển Như mới là thiên kim thật sự của nhà họ Lâm. Giang thiếu sao có thể bỏ mặt người vừa xinh đẹp lại vừa nhiều tiền như Uyển Như, lại đi chọn cái cô Lâm Hiểu đó, vừa mập vừa xấu, lại còn là thiên kim giả chứ. Giang Hiếu, bà nói với anh là nhà họ Giang đã sang nhà họ Lâm cầu hôn rồi. Nếu Lâm Uyển Như biết người tôi muốn cưới là Hiểu Hiểu, cô ta mà làm loạn lên, người nhà họ Lâm chắc chắn sẽ làm khó Hiểu Hiểu, chi bằng cứ giấu cho đến ngày đám cưới. Trời đất ơi, tôi đã bảo mà, người thừa kế của tập đoàn Giang Thị và đại tiểu thư của nhà họ Lâm, bất kể là về ngoại hình hay là về thân thế, đều quá đổi xứng đôi. Kể từ năm 18 tuổi đó, Lâm Uyển Như cầm theo bản xét nghiệm ADN đến tận cửa. Tôi đã bắt đầu chuỗi ngày ác mộng tại nhà họ Lâm. Lâm Uyển Như mới là con gái ruột của chúng ta. Kể từ ngày hôm nay, tất cả mọi thứ của mày đều là của Uyển Như. Chúng tao đã nuôi không mày 18 năm rồi, mày phải làm giúp việc cho tao để trả nợ. Lâm Uyển Như hận tôi vì đã chiếm đoạt thân phận đại tiểu thư nhà họ Lâm suốt 18 năm, nên luôn tìm mọi cách để trả thù tôi. Bất kể là ở nhà hay là ở trường học. Tôi sợ bị đuổi ra khỏi nhà, nên không dám nói với bất kỳ ai. Vốn dĩ tôi cứ ngỡ rằng anh nhất định sẽ cưới em. Giang Hiếu sẽ là sự cứu rỗi của đời tôi. Chơi đùa chút thôi. Hóa ra anh ấy cũng không hề yêu tôi. Bảo bối, con đang an ủi mẹ sao? Mẹ chỉ còn có con thôi. Người nhà họ Lâm sẽ không bao giờ để tôi sinh hạ đứa con của Giang Hiếu đâu. Chỉ có rời khỏi nơi này, tôi mới có thể bảo vệ được con mình. Lâm Hiểu à, cô giáo Diệp, cô lại quên rồi. Bây giờ em tên là Hứa Nam Tinh. Xem cái trí nhớ của già này. Bản thiết kế của em, cô đã tìm được người mua giúp em rồi. Em về nước, không phải là vì đứa trẻ bị chẩn đoán mắc bệnh nhiễm độc liệu cần phải thay thận sao? Bán bản thiết kế này đi, là đủ chi phí phẫu thuật rồi. Vẫn phải đa tạ cô nhiều. 6 năm trước đã giúp em giới thiệu công việc ở nước ngoài. Vốn dĩ em là học trò có thiên phú nhất của tôi. Nếu năm đó không thôi học. Thôi không nói chuyện đó nữa. Tôi đã hẹn lịch phỏng vấn ngày mai cho em rồi. Em chụp lại bản thảo rồi gửi cho tôi nhé. Tuyệt thật, eo thon chân dài. Đáng người này còn đẹp hơn cả người mẫu. Dạ được, tôi sẽ gửi ngay đây. Nguyên bảo, Mami bận làm việc một lát. Con tự chơi ngoan, đừng chạy lung tung nhé, được không? Không vấn đề gì à, Mami. Đằng sau mỗi người phụ nữ thành công đều sẽ có một người đàn ông biết nghe lời.
Sinh rồi, một thai 6 đứa thì tốt quá rồi. Cháu làm gì thế? Bà nội, cháu vừa đưa bà đi khám sức khỏe ở nước ngoài về. Bác sĩ đã nói rồi, nước mặn quá độ không tốt cho sức khỏe của bà đâu. Bà đưa điện thoại cho cháu. Anh không chịu sinh chắc cho tôi, lại còn không cho tôi xem phim nữa hả? Anh nhìn người ta kìa, tổng tài bá đạo trong phim ngắn ấy chỉ cần 3 phút là tìm được người trong mộng rồi. Còn anh xem lại anh đi, phụ nữ trên 100 kg trong cả nước anh đều điều tra hết lượt rồi, vẫn chưa nhận ra ai mới là Bạch Nguyệt Quang của mình. Đã 6 năm rồi đấy. Nhà họ Giang chúng ta 99 đời độc đinh. Anh sắp làm cho nhà này tuyệt tự rồi. Tuyệt tự? Anh nhìn xem, đến quả bóng cũng bảo anh sắp tuyệt tự kìa. Có phải anh? Bà nội, năm nào cháu cũng khám sức khỏe, cơ thể cháu vô cùng khỏe mạnh, tuyệt đối không thể tuyệt tự được. Thế thì anh, ôi trước lúc ở bên Bạch Nguyệt Quang của anh, có từng bốc đồng tuổi trẻ không? Anh nói xem, liệu cô ấy có giống như trong phim ngắn diễn không? Mang bầu bỏ trốn. Bà nội, mấy cái phim ngắn kiểu này, sau này bà bớt xem lại đi. Chuyện lớn như từ trên trời rơi xuống một đứa chắc ở ngoài đời thực không bao giờ có thể xảy ra đâu. Bà ơi! Đứa trẻ này trông y hệt Giang Hiếu lúc nhỏ. Bà ơi! Bà ơi! Đó là bóng của cháu. Không, đây là bóng của bà. Cháu chính là chắc cưng của cụ, mang bầu bỏ trốn bước ra đời thực rồi. Quả bóng này của cháu đã vào tay cụ rồi, thì đừng hòng ai cướp đi được. Mami, có người cướp bóng. Mami cứu con với, có biến thái. Chắc nội của tôi, quả bóng của tôi, nhanh lên. Bà nội, bà không thể cứ tùy tiện thấy một đứa trẻ trông giống con là lại bảo đó là con của con chứ, nghe có lý không? Trên mông nó có vết bớt hình tia chớp độc nhất của nhà họ Giang. Nó chính là chắc nội của bà. Không tin đúng không? Cởi quần ra cho bà. Bà nội, chuyện này ở đây đông người lắm bà nội. Bao nhiêu người đang nhìn kìa, phải giữ chừng mực chứ. Nhìn đi, cụ nội của anh. Ba anh, mau lấy bức họa gia truyền đời thứ nhất của nhà họ Giang ra đây. Đây chính là tổ tông của anh đấy. Nhà họ Giang chúng ta 99 đời độc đinh, cuối cùng cũng có người nối dõi rồi. Thông báo đi, phong tỏa sân bay, mau chóng tìm kiếm. Nhất định phải tìm thấy chắc nội của bà tôi. Rõ. Lẽ nào đó thực sự là con trai mình? Nguyên Bảo, Nguyên Bảo, giọng của Hiểu Hiểu. Giang Hiếu, anh ấy có nhận ra mình không? Đôi mắt của cô ấy sao giống Hiểu Hiểu quá vậy? Thưa anh, phiền anh buông tay ra, nếu không tôi sẽ kiện anh tội quấy rối tình dục. Cô ấy không nhận ra mình. Cô ấy không phải Hiểu Hiểu. Xin lỗi, tôi nhận nhầm người. Tôi đang tìm con trai mình. Thưa cô, cho hỏi cô có thấy một đứa bé khoảng 6 tuổi cao tầm này, trên tay còn cầm một quả bóng không? Con của anh ta và Lâm Uyển Nhi 6 tuổi, bằng tuổi với Nguyên Bảo. Hóa ra năm đó anh ta đã ở bên Lâm Uyển Nhi từ sớm rồi. Thưa cô có thấy con trai tôi không? Tôi không thấy. Chúng ta có phải đã từng gặp nhau ở đâu rồi không? Thưa anh, tôi chưa từng gặp anh và cũng không quen biết anh. Anh đã có con rồi, chắc hẳn cũng đã kết hôn. Dùng cách này để bắt chuyện với phụ nữ chẳng phải quá thấp kém sao? Xin anh hãy tự trọng.
Mày không còn là Lâm Hiểu nặng 200 cân của ngày xưa nữa. Những ngày tháng khổ cực đó, mày đều đã vượt qua rồi. Không ai có thể làm tổn thương mày được nữa. Hãy tiến về phía trước, đừng ngoảnh lại. Yểu Hiểu, rốt cuộc em đang ở đâu? Mami. Nguyên Bảo, chẳng phải mẹ đã bảo con không được chạy lung tung sao? Mami, chúng ta mau đi thôi. Con vừa mới gặp một bà lão rất kỳ lạ. Bà ấy dẫn theo một đám người áo đen định cướp quả bóng của con. Còn lột quần con nữa, biến thái quá đi mất. Con đã gặp phải tên trùm phản diện trong phim hoạt hình rồi. Con bớt xem phim hoạt hình lại đi. Đi thôi. Lão phu nhân, tôi vẫn chưa tìm thấy tiểu thiếu gia. Chắc trai của tôi đâu rồi? Xem ra đích thân tôi phải ra tay rồi. Bà nội, chẳng phải bà bị bệnh thấp khớp đến mức liệt rồi, sao tự dưng lại đứng phát dậy thế này? Nếu tôi không ngồi xe lăn thì làm sao tôi vừa đi đường vừa cày phim ngắn được chứ? Tôi nói cho anh biết, với kinh nghiệm đã xem hàng trăm bộ phim ngắn của tôi, lần này mà không tìm được thì anh cứ đợi đến tập cuối mới được nhận lại con trai nhé. Được rồi bà nội, mấy cái phim ngắn này sau này bà bớt xem lại đi. May mà chạy ra được trước khi sân bay bị phong tỏa. Không biết tại sao tự dưng sân bay lại bị phong tỏa nữa. Chắc chắn là do tên trùm phản diện làm rồi. Mami, bọn họ đều nhắm vào quả bóng của con đó. Chúng ta mau mang bóng chạy trốn thôi. Nguyên Bảo, con thích quả bóng quảng cáo phát trên đường phố này đến thế sao? Nhưng con còn nhỏ, chưa dùng tới đâu. Con đã 6 tuổi rồi, con dùng tới mà. Bóng, quả bóng của con. Nguyên Bảo, con không sao chứ? Mami, con chóng mặt quá. Đứng lại. Cô đâm trúng đứa trẻ rồi. Thế rồi thì đã sao? Đồ nghèo. Chẳng phải cô thấy xe sang nên muốn ăn dạ đấy chứ? Hôm nay tôi đi đón chồng tôi về nước nên tâm trạng đang tốt. Bố thí cho cô đấy. Nhặt đi. Đứng lại. Cô đâm trúng con tôi rồi. Đi bệnh viện với tôi. Chưa xong, chưa thôi đúng không? Mami, Nguyên Bảo bảo vệ mẹ. Mụ phù thủy độc ác. Không được bắt nạt mami của tôi. Không sao cả. Tao cứ đánh đấy. Mày làm gì được tao? Lâm Uyển Như, cô vẫn chẳng thay đổi gì. Nhưng tôi đã không còn là Lâm Hiểu của ngày xưa nữa rồi. Mày dám đánh tao? Tôi đánh cô thì sao chứ? Cô đâm bị thương con trai tôi, lại còn ra tay đánh người. Tôi đánh cô đấy thì sao? Là do cô tự chuốc lấy. Mày có biết tao là ai không? Tao là đại tiểu thư của tập đoàn Lâm Thị đấy. Cứ đợi đấy cho tao. Chồng tao sẽ dẫn người ra đây ngay bây giờ. Mami, con chóng mặt quá. Nguyên Bảo, lại đây. Taxi. Tìm kiếm khắp thành phố cho ta. Nhất định phải tìm được cháu dâu và cháu trai của ta. Bà nội. Taxi. Anh Giang, bà nội. Taxi, taxi. Cho tôi đến bệnh viện. Giang Hiếu,
Em là vị hôn thê của anh mà. Sao anh có thể dương mắt nhìn em bị người ta bắt nạt chứ? 6 năm trước tôi đã hủy hôn rồi. Chuyện của cô không liên quan gì đến tôi. Bà nội con cố ý đến gặp bà và anh Giang mà. Tránh ra. Đừng cản đường ta đi tìm chắc trai. Chắc trai? Giang Hiếu có con rồi sao? Người đàn bà nào dám cướp người đàn ông của tôi chứ? Đứa trẻ bị chấn động não. Chú ý tránh để vùng đầu bị chấn thương lần nữa trong vòng 2 tuần. Nếu không sẽ dẫn đến hội chứng da đập lần 2 nghiêm trọng hơn, thậm chí nguy hiểm đến tính mạng. Vâng, tôi biết rồi thưa bác sĩ. Con của cô đang ở giai đoạn đầu của bệnh nhiễm độc niệu, cô có biết không? Lần này chúng tôi về nước chính là để chữa bệnh cho thằng bé. Làm phiền bác sĩ lưu ý giúp tôi, xem có nguồn thận nào phù hợp để ghép không. Nhớ cho bé uống thuốc đúng giờ để tránh biến chứng tim mạch. Chi phí phẫu thuật là 500.000 tệ. Cô cũng nên chuẩn bị càng sớm càng tốt. Bán xong bản thiết kế lần này chắc là sẽ gom đủ thôi. Đợi Nguyên Bảo chữa khỏi bệnh, Mami sẽ không cấm con đá bóng nữa. Mami, quả bóng mất tiêu rồi. Bị đại phản diện lấy mất rồi. Lão phu nhân, chúng tôi không tìm thấy tiểu thiếu gia, chỉ tìm thấy quả bóng này thôi. Chắc của ta ơi. Lần này bỏ lỡ nhau. Đây là phải đến tập cuối mới được gặp lại con rồi. Ta còn sống được đến lúc đó hay không cũng chưa biết chừng. Bà nội. Bà đấy à, sức khỏe tốt lắm. Ngoại trừ việc hơi nghiện mạng ra, cơ thể chẳng có bệnh tật gì cả. Trước khi nhắm mắt xuôi tay, nguyện vọng lớn nhất của bà là được chắc trai của bà gọi một tiếng cụ nội. Tiếp tục tìm đi bằng mọi giá. Nhất định phải nhanh chóng tìm được đứa trẻ. Rõ. Yểu Hiểu, đây có phải là con của chúng ta không? Năm đó tại sao em lại ra đi không lời từ biệt? Rốt cuộc em đang ở đâu vậy? Mọi người ơi, có một tin buồn. Quả bóng của con. Quả bóng của con. Mọi người ơi, có một tin buồn và một tin vui. Cuối cùng tôi cũng có chắc rồi. Nhưng mà chắc của tôi lại lạc mất rồi. Tôi cũng sắp đi rồi. Những thứ này giữ lại cũng chẳng để làm gì. Ai có thể cho tôi biết tin tức về chắc tôi? Những thứ này mọi người nhìn thấy đây đều sẽ được tặng miễn phí. Xin mời kết nối. Cháu chính là chắc bị thất lạc nhiều năm của cụ đây. Cụ nội ơi, bà nội kết nối với cháu đi, cháu sẽ sinh chắc cho bà. Cháu rất dễ mà tha. Trả bóng lại cho con. Trả bóng lại cho con. Trả bóng lại cho con. Chắc ơi. Nguyên Bảo, quả bóng của con còn biết chơi cả livestream nữa cơ à? Bà nội, bây giờ bà còn học được cách dùng điện thoại để livestream rồi đấy. Anh trả chắc lại cho tôi. Anh, bố anh làm sao lại sinh ra anh để vợ anh mang bầu bỏ trốn, làm cái đồ tuyệt tự nhà anh chứ? Anh đúng là gia môn bất hạnh mà. Bà nội, trên mạng toàn là lừa đảo thôi. Bác sĩ đã nói rồi, người già ở độ tuổi của bà quan trọng nhất là phải cai nghiện mạng. Tôi thực sự sắp đi rồi. Bác sĩ nói rồi, không cho chơi nữa. Bác sĩ nói, trẻ con bây giờ quan trọng nhất là phải cai nghiện mạng. Có biết không hả? Ngày tháng thế này không sống nổi nữa rồi. Không uống thuốc đúng giờ sẽ bị đau thắt tim đấy, đau đấy. Nguyên Bảo, Mami phải đi bán bản thiết kế. Đợi công việc kết thúc, Mami sẽ quay lại đón con. Cô à, Giang Hiếu, người cô giới thiệu cho em, sắp đến nơi rồi. Cô ấy chính là học trò tài năng nhất của cô. Năm đó cũng không biết tên khốn nào đã lừa con bé, khiến nó mang bầu rồi bỏ học đi sinh con. Nếu không thì giờ này nó đã là nhà thiết kế nổi tiếng quốc tế rồi. Đúng rồi, chưa biết chừng anh cũng biết cô ấy đấy. Chào anh, tôi là người do cô Diệp giới thiệu đến.
Cô ấy là bạn học đại học của anh, tên là Lâm. Suýt nữa thì nói nhầm. Cô ấy tên là Hứa Nam Tinh. Vâng thưa cô. Cô Hứa đã đến rồi. Dạy em cúp máy trước đây. Cô Hứa, lại gặp nhau rồi. Sao lại là Giang Hiếu chứ? Chuyện đó, lần trước ở sân bay có chút hiểu lầm. Lần này, tôi xin được chính thức giới thiệu với cô một chút. Tôi là người thừa kế của tập đoàn Giang Thị, đồng thời cũng là nhà đầu tư đứng sau của trang sức Esai. Tôi tên Giang Hiếu. Ngành kinh doanh chính của Giang Thị là thông tin điện tử mà. Tại sao lại lấn sân sang ngành trang sức? Vì người yêu của tôi, chuyên ngành đại học của cô ấy là thiết kế trang sức. Anh ta đang nói đến Lâm Uyển như sao? Giang tổng, chắc hẳn anh yêu vợ mình lắm nhỉ? Cô ấy là người phụ nữ duy nhất mà tôi từng yêu. Cô Hứa, xin lỗi nhé. Người nhà gọi video tới. Nhìn này, đây chính là sân bóng. Bà mua cho chắc của bà đấy. Bà nội, thứ bà đang ôm là quả bóng nhựa, không phải bóng đá đâu. Anh thì biết cái gì? Chắc tôi thích cái gì chẳng lẽ tôi lại không biết. Mau mang bức tranh gia bảo đời thứ 38 của nhà họ Giang ra đây. Nhìn xem, nét vẽ này đúng là có dòng dõi học thuật. Anh đúng là kiểu người mà trên mạng hay gọi là kẻ không biết mang lại giá trị cảm xúc, đồ tra nam. Cái loại như anh mà treo lên Shopee bán 9 tệ 9 bao phí vận chuyển, cũng chẳng ai thèm rước đâu. Sau này ấy à, tôi sẽ đi đá bóng với chắc của mình. Anh cứ ở đó mà thèm thuồng đi nhé. Bà nội, đến đường bà còn lười tự đi, mà đòi đi đá bóng sao? Anh, mau đi thành lập một câu lạc bộ bóng đá đi. Mục tiêu là phải giành được cúp thế giới vào năm sau. Tôi á? Không phải, thưa Giang tổng, ý tôi là... Rõ, thưa ngài. Xin lỗi cô Hứa, tôi có một đứa con trai 6 tuổi. Có lẽ là yêu ai yêu cả đường đi lối về. Nhưng tôi biết thằng bé là con của tôi và người tôi yêu nhất. Cho nên tôi muốn cưng chiều thằng bé hết mực. Ngại quá, tôi xin phép đi vệ sinh một chút. Được. Ba Hồi, sau khi tốt nghiệp, em muốn mở một studio của riêng mình. Được chứ? Vậy, xin hỏi Giang phu nhân tương lai có sẵn lòng cho tập đoàn Giang Thị một cơ hội đầu tư không? Nếu em mang thai thì phải làm sao? Nếu em mang thai, anh sẽ cưng chiều em và bảo bối lên tận trời xanh. Giang Hiếu, đây là lần cuối cùng em khóc vì anh. Mami, con trai mẹ gọi điện tới này, nhất định phải nghe máy đó nha. Mami, con trai mẹ gọi điện tới này, nhất định phải nghe máy đó nha. Mami, con trai mẹ gọi điện tới này, nhất định phải nghe máy đó nha. Mami, con trai mẹ gọi điện tới này, nhất định phải nghe máy đó nha. Mami, con trai mẹ gọi điện tới này, nhất định phải nghe máy đó nha. Xin lỗi. Mami, khi nào mẹ mới đón con về nhà? Nguyên bảo, Mami đang làm việc, xong việc sẽ đi đón con ngay. Mami cố lên, con mãi mãi là người đàn ông đứng sau ủng hộ mẹ. May mà mình còn có Nguyên bảo. Với tiểu thư kết hôn rồi sao? Giang tổng, tôi không có thói quen bàn chuyện đời tư với đối tác. Chúng ta cứ trực tiếp bàn công việc đi.
Xin lỗi. Bản thiết kế của cô Hứa tôi vô cùng yêu thích. Nhưng những người từng du học thường sẽ chịu ảnh hưởng bởi thẩm mỹ phương Tây. Nên tôi muốn hỏi cô Hứa tại sao cô lại chọn phong cách cổ điển. Tôi muốn đi sâu vào thiết kế trang sức phong cách quốc gia. Tôi muốn nghiên cứu kỹ thiết kế trang sức cổ điển, để những món trang sức mang đậm vẻ đẹp phương Đông có thể vươn tầm thế giới, thực sự vươn ra thế giới. Sao cô ấy lại nói ra những lời giống hệt Hiểu Hiểu vậy? Được. Cô giáo Diệp có nói hai chúng ta là bạn học, nên tôi muốn hỏi cô có quen biết người yêu tôi không? Cô ấy tên là tôi không quen biết. Còn tôi vẫn đang ở nhà đợi tôi. Chúng ta vào thẳng vấn đề chính đi. Xin lỗi cô Hứa. Phong cách thiết kế của cô rất giống với người yêu của tôi, cho nên tôi muốn mua lại nó, làm sản phẩm cho quý mới nhất của trang sức Esai, để tham gia vào tuần tới tại cuộc thi trang sức quốc tế IDA. Người yêu của Giang Tổng không biết thiết kế sao? Cô ấy không được tiện cho lắm. Lâm Uyển như hồi đại học, toàn là cướp đoạt bản thiết kế của tôi. Cô ta đương nhiên là không tiện rồi. Ngại quá. Bản thiết kế này tôi không bán nữa. Mẹ của Nguyên Bảo, nguồn thận của Nguyên Bảo đã khớp thành công rồi, cần phải nộp viện phí phẫu thuật trong ngày hôm nay để giữ nguồn thận. Cô đã gom đủ tiền phẫu thuật chưa? Cô Hứa, cô có thể tùy ý ra giá. Long đủ rồi. Tôi muốn 500.000 tệ. Không vấn đề gì. Nhưng tôi có một điều kiện. Cô Hứa, cô cần lấy thân phận nhà thiết kế để tham gia vào tuần tới tại cuộc thi thiết kế trang sức. Con trai tôi ngoài ý muốn bị chấn động não. Bác sĩ nói nếu thằng bé bị va chạm nữa sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Cần phải có người trông nom 24/24. Không vấn đề gì. Cô có thể đưa đứa bé đến đây. Tôi sẽ sắp xếp người chăm sóc suốt 24 giờ. Dù sao thì Giang Hồi cũng không biết Nguyên Bảo chính là con của anh ta. Đã nghe ngóng rõ chưa? Rốt cuộc là kẻ nào thay thế thiết kế của tôi để đi tham gia cuộc thi thiết kế của Esai? Ngày nay tôi đang bận điều tra xem là con tiện nhân nào đã sinh con trai cho Giang Hiếu. Không ngờ lại có kẻ dám leo lên đầu lên cổ tôi ngồi. Uyển Như, đây là tập giới thiệu sản phẩm mới của Esai. Nhà thiết kế đã ở trong phòng chờ rồi. Phong cách truyền thống lại là phong cách thiết kế của Lâm Hiểu. Ôi đó, nếu không phải tao cầm bản thiết kế năm xưa của Lâm Hiểu thì anh Giang cũng không để tao ngồi vào ghế giám đốc thiết kế của Esai. Tao đã có thể đuổi được một Lâm Hiểu thì cũng chẳng sợ một Hứa Nam Tinh. Bên cạnh anh Giang chỉ có thể là tao. Đi đến phòng chờ. Đẹp quá đi mất. Mami nhất định sẽ giành giải nhất. Mami, con thấy khó chịu quá. Nguyên Bảo bị chứng u rê huyết, cơn đau thắt tim tái phát ngày càng thường xuyên hơn rồi. May mà sắp tới là có thể thay thận cho Nguyên Bảo rồi. Nguyên Bảo, ngoan nào. Uống thuốc vào là sẽ không khó chịu nữa. Các người làm gì vậy? Bắt nó lại cho tao. Làm cái gì thế? Nguyên Bảo, Lâm Uyển Như, các người muốn làm gì? Là mày. Mày chính là Hứa Nam Tinh. Giang Hiếu để mày thay thế tao, đại diện cho Esai tham gia cuộc thi thiết kế IDA. Món nợ ở sân bay hôm đó vẫn chưa tính xong đâu. Hôm nay tính luôn một thể. Đồ đàn bà xấu, không được đánh mami của con. Tao nói cho mày biết Giang Hiếu là chồng tao. Không hồn thì lập tức rời đi. Nếu không, tao có vô số cách
khiến mày trong giới trang sức không còn đường sống. Việc tôi lấy thân phận nhà thiết kế, đại diện Esai, đi dự thi là thỏa thuận trong hợp đồng giữa tôi và Giang Tổng. Cô là vợ của Giang Tổng. Tại sao anh ấy không lấy tác phẩm của cô để đi dự thi? Cô nên đi mà hỏi anh ta, chứ đừng đến đây gây sự với tôi. Buông tôi ra. Nực cười. Ý mày là chồng tao chọn mày chứ không chọn tao sao? Đem tác phẩm dự thi của nó qua đây cho tao. Đồ đàn bà xấu. Mami, Nguyên bảo bảo vệ mẹ. Con có thấy khó chịu ở đâu không? Mami không sao. Con cẩn thận một chút, đừng để bị thương. Chồng tao mua lại tác phẩm của mày chính là vì tao. Tao sẽ mang tác phẩm của mày đi tham gia cuộc thi. Mày chẳng qua chỉ là hòn đá lót đường mà anh ấy tìm cho tao thôi. Chuyện này Hiểu. Sau này anh sẽ không bao giờ để người nhà họ Lâm cướp đi bản thiết kế của em đưa cho Lâm Uyển Như nữa. Không được cướp đồ của mami cháu. Nguyên bảo, thằng ranh con, cút ra. Nguyên bảo, nếu còn không tìm thấy chắc của tôi thì tôi 1 ngày, 1 giờ, 1 giây cũng không sống nổi nữa. Con biết rồi thưa bà. Giang Tổng, ngọn gió nào đã đưa ngài đến đây vậy? Đây là lần đầu tiên ngài công khai với tư cách nhà đầu tư đứng sau Esai đích thân đến dự khán cuộc thi đấy. Lần này không giống. Hiểu. Em sẽ đến chứ, Giang Tổng. Mời ngài. Cô hứa đã đến chưa? Tôi nhớ là cô ấy nói con trai mình bị chấn động não. Nếu vùng đầu lại bị thương sẽ nguy hiểm đến tính mạng, cần chúng ta giúp đỡ chăm sóc. Cô hứa và con của cô ấy đã ở trong phòng chờ rồi. Đi đón con trai cô ấy đi. Thằng ranh con, cút mau. Nguyên bảo, Mami, con không sao. Mẹ nhìn xem. Nguyên bảo, Mami, con đau quá. Ổng rồi. Nguyên bảo vừa nãy chưa uống thuốc. Nguyên bảo, bây giờ tim con đang thắt lại dữ dội hơn rồi đúng không? Con trai tôi bị bệnh u rê huyết còn bị biến chứng tim mạch nữa. Cô mau để nó uống thuốc đi. Nó bị u rê huyết thì liên quan gì đến tao chứ? Ai bảo vừa nãy nó dám đâm vào tao. Cứ để nó đau chết đi cho rồi. Mami, Nguyên bảo đau quá. Nguyên bảo không muốn chết đâu. Mami cứu con với. Nguyên bảo không muốn xa Mami đâu. Nguyên bảo, cô thả tôi ra. Lâm Uyển Như, chỉ cần cô để tôi đưa thuốc cho con trai tôi uống, tôi có thể đưa hết bản thiết kế và các tác phẩm của mình cho cô. Sao mày biết được tên tao? Con đàn bà này, mày là cái thớ gì mà dám gọi thẳng tên húy của tao? Phải gọi tao là Giang phu nhân. Hơn nữa, việc lấy tác phẩm của mày đi đoạt giải là đang cho mày cơ hội để ngóc đầu lên đấy. Đúng vậy. Uyển Như của chúng tôi không chỉ là Giang phu nhân mà còn là đại tiểu thư của tập đoàn Lâm Thị. Mami, cứu con. Nguyên bảo, Giang phu nhân, có chuyện gì cô cứ nhắm vào tôi đây này. Đứa trẻ vô tội mà. Tôi cầu xin cô. Vừa nãy mày chẳng cứng đầu lắm sao? Bây giờ bắt đầu cầu xin tao rồi à? Vậy thì mày quỳ xuống tự vả vào mặt mình đi. Vừa vả vừa nói là mình sai rồi, cho đến khi tao vừa lòng mới thôi. Mami. Được. Thả nó ra. Chặn nó lại cho tôi. Tao vẫn chưa thấy vừa lòng, không được cho nó qua đó. Được. Giang phu nhân, xin lỗi. Tôi sai rồi. Tôi sai rồi. Tôi sai rồi. Xin lỗi. Xin lỗi. Xin lỗi. Xin lỗi.
Tôi sai rồi. Xin lỗi. Tôi sai rồi. Xin lỗi. Xin lỗi. Tôi sai rồi. Xin lỗi. Tôi sai rồi. Tôi sai rồi. Chẳng phải tôi đã bảo cậu đi đón con của cô Hứa rồi sao? Giang tổng, Lâm tiểu thư dẫn người chặn cô Hứa ở ngay cửa, bảo vệ canh gác lối vào không cho tôi vào trong. Tôi nghe thấy bên trong có tiếng trẻ con khóc. Đến phòng chờ ngay. Xin lỗi. 100 cái tát này tôi đã tự tác xong rồi. Đã đủ chưa? Có thể để cho con trai tôi uống thuốc được chưa? Mami, đều tại con. Chưa đủ. Muốn cho con trai mày uống thuốc hả? Bò qua đây như một con chó đi. Bò mau. Còn ngây ra đó làm gì? Sao? Không cam lòng à? Lúc nãy khi tự tác mình, tình mẫu tử của mày vĩ đại lắm mà. Ai là để tao cho mày xem đoạn video vừa rồi đặc sắc thế nào nhé. Để mày tìm lại cảm giác của tình mẫu tử. Tôi bò. Mami, đều tại con. Nguyên Bảo. Bò mau. Bò đi. Bò nhanh lên. Nguyên Bảo. Nguyên Bảo không muốn Mami bị người xấu bắt nạt đâu. Nguyên Bảo tự uống thuốc được. Nguyên Bảo. Nguyên Bảo. Nhanh, nhất định không được để cô Hứa và con của cô ấy xảy ra chuyện. Thả tôi ra. Nguyên Bảo. Nguyên Bảo. Trên cổ mày sao lại có vết sẹo này? Các người định làm gì? Đừng động đậy. Thả tôi ra. Ngoan ngoãn chút đi. Mày nói xem, làn da trắng trẻo thế này, nếu bị bỏng lên thì sẽ trông thế nào nhỉ? Mày là Lâm Hiểu. Mày chính là Lâm Hiểu. Yểu Hiểu. Cô Hứa. Cô ấy là Hiểu Hiểu. Giang tổng, con trai tôi đang ở đằng kia. Thằng bé bị đập đầu chảy máu rồi. Các người đã làm gì thằng bé vậy? Mau thả cô ấy ra cho tôi. Giang Hiếu, sao anh lại tới đây? Nguyên Bảo, con không sao chứ? Mẹ đưa con đi bệnh viện. Cô Hứa. Vừa rồi cô nói Giai là Hiểu Hiểu. Cái gì? Tôi vừa mới ở ngoài cửa nghe thấy cô gọi Hiểu Hiểu, nhưng ở đây cũng không có ai khác, cho nên cô Hứa mà cô nói cô ta chính là Hiểu Hiểu. Cô đã phát hiện ra điều gì rồi? Tại sao cô lại nói cô ta là Hiểu Hiểu? Nam tinh, sao có thể là Lâm Hiểu được? Chắc chắn là mình nhìn nhầm rồi. Bất luận cô ta có phải Lâm Hiểu hay không đều không thể để Giang Hiếu biết được. Cái gì? Giang Hiếu, anh chắc chắn là nghe nhầm rồi. Vừa nãy em nói là sao cô ta có thể là Lâm Hiểu được? Phải vậy không?
Phải, Giang tổng, anh thật sự nghe nhầm rồi. Đúng thế, con mụ béo Lâm Hiểu đó sao có thể là... Giang Hiếu, cái cô nam tinh đó học theo Lâm Hiểu bày đặt thiết kế phong cách cổ truyền, chính là cố ý quyến rũ anh. Hơn nữa còn dắt theo một đứa con hoang dở sống dở chết. Cô ta đang mơ mộng hão huyền được gả vào hào môn đấy. Câm miệng. Lâm Uyển Như, bao nhiêu năm nay sự nhẫn nhịn của tôi dành cho cô đều là vì Hiểu Hiểu. Đó là bởi vì cô ấy coi các người là người nhà. Nhưng lần này cô quá đáng lắm rồi. Tôi sẽ truy cứu đến cùng. Cậu đi trích xuất camera giám sát ngày hôm nay, xem thử cô ta rốt cuộc đã làm gì cô Hứa và con của cô ấy. Rốt cuộc đã làm những gì. Uyển Như, Giang Hiếu sẽ không thực sự giúp Hứa Nam Tinh truy cứu trách nhiệm của chúng ta chứ? Đúng đó Uyển Như, phải làm sao bây giờ? Đi bệnh viện. Vậy buổi họp báo và cuộc thi sai rút lui. Cuộc thi thiết kế IDEA lần này, buổi ra mắt sản phẩm mới sẽ hoãn lại. Cô Hứa, tất cả chi phí điều trị của đứa trẻ tôi sẽ chi trả. Giang tổng, anh muốn dùng tiền để dàn xếp mọi chuyện, muốn êm chuyện sao? Tôi không có ý đó. Vậy ý anh là gì? Con của tôi hiện đang ở trong phòng phẫu thuật, sống chết chưa rõ. Kẻ bắt nạt nó đã bị trừng phạt chưa? Hay là Giang tổng không nỡ? Dù sao, đó cũng là người yêu của Giang tổng. Tôi nói không sai chứ? Cô Hứa, tôi không biết Lâm Uyển Như đã nói gì với cô, nhưng chuyện này thực sự liên quan đến vợ tôi. Quả nhiên. Giang Hiếu, anh đến để bao che cho Lâm Uyển Như. Giang tổng, tôi không có gì để nói với anh cả. Xin anh rời đi cho. Cô Hứa, chuyện này tôi nhất định sẽ cho cô một lời giải thích. Giang tổng, bây giờ tôi không có tâm trạng để nói những chuyện này với anh. Xin anh rời đi cho. Được. Chuyện này tôi rất xin lỗi. Đợi khi tâm trạng cô ổn định lại, tôi sẽ lại đến bàn bạc với cô về việc bồi thường. Giang Hiếu, anh và Lâm Uyển Như cũng chẳng có gì khác biệt. 6 năm trước yêu anh, mắt tôi đúng là bị mù rồi. Nguyên Bảo, Nguyên Bảo. Bác sĩ, Nguyên Bảo sao rồi? Bác sĩ, Nguyên Bảo sao rồi? May mắn là cấp cứu kịp thời, đứa trẻ không nguy hiểm đến tính mạng, nhưng cần phải nằm viện để theo dõi trong 24 giờ. Vâng, cảm ơn bác sĩ. Thiếu gia, Lâm tổng và Lâm phu nhân đang đưa cô Lâm Uyển Như đến đây. Họ đang làm loạn ở phòng khách đòi gặp cậu. Còn bà nội đâu? Lão phu nhân không thích người nhà họ Lâm nên vẫn ở trong phòng không ra ngoài. Tôi biết rồi. Không sao đâu, không sao đâu. Giang Sư à? Giang Hiếu à, chuyện ngày hôm nay Uyển Như đều kể với chú rồi. Nói cho cùng, nó cũng chỉ đánh 2 kẻ đứa đáy xã hội thôi mà. Chuyện này đền chút tiền là xong chuyện thôi. Bỏ đi. Cô ta suýt chút nữa đã hại chết một đứa trẻ 6 tuổi. Đây là phạm pháp, phải gánh chịu hậu quả pháp lý. Giang Hiếu à, dù sao Uyển Như và Lâm Hiểu cũng là chị em mà. Con dù không nể mặt mũi của chúng ta thì cũng phải nể mặt của Lâm Hiểu chứ. Lâm Hiểu tuy rằng không phải con ruột của chúng ta, nhưng cũng là do chúng ta nuôi lớn mà. Con quên rồi sao? Năm đó chúng ta suýt chút nữa đã trở thành thông gia rồi. May mà Giang Hiếu không biết năm đó chúng ta muốn để Uyển Như gả thay. Cũng không biết Lâm Hiểu làm bảo mẫu ở nhà, chỉ có dùng Lâm Hiểu mới khống chế được nó. Giang Hiếu à, từ sau khi Lâm Hiểu mất tích, Uyển Như chính là niềm hy vọng duy nhất của chúng ta rồi. Nếu anh đưa nó đi, nhốt vào phòng tối, hai thân già tụi tôi cũng không sống nổi nữa. Mẹ, cháu không sợ Hiểu Hiểu quay về sẽ trách cháu nhẫn tâm sao?
Yểu Hiểu. Yểu Hiểu, em khóc sao? Đã xảy ra chuyện gì thế? Có phải nhà họ Lâm biết em không phải con gái ruột của họ nên đã đối xử tệ bạc với em? Có đúng không? Có phải Lâm Uyển Như bắt nạt em không? Không có. Em chỉ hơi buồn thôi. Em sợ. Em sợ sau này mình sẽ không còn cha mẹ nữa. Sẽ không đâu. Em yên tâm, chỉ cần có anh ở đây, những gì em muốn anh đều sẽ không để em mất đi. Được rồi, vì Hiểu Hiểu, chuyện này có thể bỏ qua, nhưng đây là lần cuối cùng. Vị trí giám đốc thiết kế của Esai, sau này cô không cần làm nữa. Giang Hiếu, quản gia, tiễn khách. Giang tổng, mời. Giang tổng, chuyện này tôi nhất định sẽ cho anh một lời giải thích. Anh muốn xem ngay bây giờ không? Cô hứa, chuyện này tôi nhất định sẽ cho cô một lời giải thích. Chỉ cần có anh ở đây, những gì em muốn anh sẽ không để em mất đi. Cứ để đó trước đi, để tôi suy nghĩ thêm. Ý của tổng giang là không truy cứu nữa sao? Còn phía cô hứa thì sao? Chỉ cần là điều cô ấy muốn, tôi sẽ bù đắp cho cô ấy. Nguyên Bảo băng bó xong rồi. Mẹ ơi, con là xác ướp đây. Nguyên Bảo, con cứ nhất quyết bắt chị y tá quấn cho con thành hình xác ướp. Xin lỗi nhé, đã làm phiền cô rồi. Nguyên Bảo đáng yêu như vậy tôi đâu thấy phiền. Nguyên Bảo, không được chơi lâu đâu nhé. Chơi đủ rồi thì đến tìm cô tháo băng, không thì sẽ khó chịu đấy. Rõ ạ? Dạ đúng rồi, mẹ của Nguyên Bảo. Bác sĩ điều trị bảo tôi báo cho cô đợi vết thương trên đầu Nguyên Bảo đỡ hơn một chút thì tuần sau có thể tiến hành phẫu thuật ghép thận. Thật sao? Tốt quá rồi. Cô hứa, con của cô hồi phục thế nào rồi? Sao lại nghiêm trọng thế này? Chỉ bị thương ở trán thôi. Nguyên Bảo đòi nghịch, nhất quyết bắt quấn thành thế này. Nguyên Bảo, chú là chú Giang, là bạn của mẹ cháu. Đúng rồi. Chú đặc biệt mua quả bóng da cho cháu này. Cháu xem có thích không? Chú cũng có một đứa con trai bằng tuổi cháu đấy. Đến lúc đó các cháu có thể chơi cùng nhau. Mami, chú này, hình như con đã gặp ở đâu rồi. Vậy sao? Chúng ta từng gặp nhau ở đâu nhỉ? Bà nội. Con nhớ ra rồi. Mami, chú này, hình như con đã gặp ở đâu rồi. Vậy sao? Chúng ta từng gặp nhau ở đâu nhỉ? Lẽ nào Nguyên Bảo đã nhìn thấy ảnh của mình và Giang Hiếu sao? Con nhớ ra rồi. Nguyên Bảo, con chưa từng gặp chú Giang đâu. Ngồi xuống đi. Giang tổng, có chuyện gì chúng ta ra ngoài nói chuyện đi. Tôi không muốn để Nguyên Bảo phải nhớ lại những chuyện không hay. Được. Chú ta chẳng phải là người ở sân bay đi cùng tên đại phản diện cướp bóng của mình sao? Đây không phải bóng của mình. Mình phải tìm tên đại phản diện kia đổi lại mới được. Bồi thường có thể cứu vãn được những tổn thương gây ra cho con tôi không? Hóa ra Giang tổng vì muốn dọn dẹp ẩu quả cho người yêu của mình mà ngay cả đạo đức làm người cơ bản lẫn nguyên tắc đều có thể vứt bỏ. Cô hứa, xin lỗi. Tôi đã từng hứa với người yêu của mình, chỉ cần là thứ cô ấy muốn, tôi đều sẽ không để cô ấy phải mất đi. Tôi có thể thất hứa với cả thế giới,
Nhưng duy nhất với cô ấy thì không. Thứ em muốn, anh đều sẽ không để em phải mất đi. Đa Hiếu, thật may là em còn có anh. Lời hứa và lời mật anh dành cho Lâm Uyển Như hóa ra cũng y hệt như những gì từng nói với tôi. Vậy thì xin Giang tổng, sau này đừng tùy tiện ứa những điều mình không làm được. Bồi thường thì không cần đâu. Giang tổng yên tâm, chúng ta đã có hợp đồng từ trước. Buổi họp báo sắp tới, tôi sẽ tham gia đúng theo hợp đồng. Chỉ mong anh từ nay về sau đừng làm phiền mẹ con tôi nữa. Cô hứa. Tại sao? Tại sao mình lại thấy đau lòng vì cô ấy đến thế này? Giang tổng, có phải ngài đã thích cô hứa rồi không? Tôi đi theo ngài bao nhiêu năm nay rồi, tôi chưa từng thấy ngài do dự trong bất kỳ chuyện gì liên quan đến Lâm Hiểu. Nhưng cô hứa lại là ngoại lệ duy nhất. Không thể nào. Người tôi yêu chỉ có Hiểu Hiểu. Bà Lô, thiếu gia, không xong rồi. Lã phu nhân vì không tìm thấy tiểu thiếu gia nên đau lòng quá độ phải nhập viện rồi. Cái gì? Ở bệnh viện nào? Lã phu nhân bệnh nặng đến mức không xuống giường nổi nữa, thoại phải có cảm xúc vào. Bảo là trước khi chết mà không gặp được tiểu thiếu gia, bà ấy sẽ chết không nhắm mắt. Đúng rồi. Bà nội, con nghe thấy tiếng bà nói rồi. Bà đừng giả vờ nữa. Bà Lô. Cái gì cơ? Ta nhìn thấy cố nội rồi. Nhanh lên, đến phòng bệnh thôi. Thằng ranh nhà họ Giang kia sắp tới đây rồi. Vâng. Chắc cưng của ta ơi. Cố nội, đến cả chiêu giả bệnh cũng dùng rồi. Thật sự hết cách rồi. Rốt cuộc, đến khi nào ta mới được gặp cháu đây? Lão phu nhân, Giang Thành có cả 100 triệu dân. Hôm đó ở sân bay lại không lưu lại bức ảnh nào của tiểu thiếu gia. Giang tổng muốn tìm thì cũng phải tốn chút thời gian chứ ạ. Đừng có ngụy biện với ta. Mấy tên tổng tài bá đạo trong phim ngắn chỉ mất 3 phút là tìm được người trong mộng. Nói đến cả tổng tài giả cũng không bằng. Thế mà cũng đòi làm tổng tài. Nếu đổi lại là ta, chắc của ta, dù có quấn thành xác ướp, ta cũng chỉ nhìn một cái là nhận ra ngay. Lại một quả bóng nữa. Bóng của cháu đấy bà ơi. Bóng của cháu. Là bóng của cháu. Nguyên Bảo. Nguyên Bảo. Mẹ Nguyên Bảo ơi, tôi vừa thấy Nguyên Bảo ôm quả bóng chơi ở đại sảnh đấy. Cảm ơn chị nhé. Mẹ Nguyên Bảo, nếu thấy Nguyên Bảo thì dắt thằng bé đến tháo chỉ khâu nhé. Vâng. Nguyên Bảo. Đồ phản diện, đại phản diện. Bóng của cháu. Bóng của ta. Bóng của cháu. Bóng của ta. Bóng của cháu. Nguyên Bảo. Nguyên Bảo. Sao con lại vô lễ thế? Sao lại tranh bóng với bà cụ? Mau buông tay ra. Buông ra nào. Nguyên Bảo. Đây rõ ràng là bóng của con. Mami, bà ta là đại phản diện độc ác. Đại phản diện, trả bóng lại cho cháu. Cháu là tiểu phản diện. Đây là quả bóng của chắc ta. Bà ơi, xin lỗi bà ạ. Nguyên Bảo, đây mới là bóng của con, kia là bóng của bà. Mau buông tay ra. Đưa đây, đó chính là bóng của con. Thật ngại quá thưa bà. Con trai tôi trước đây có một quả bóng y hệt như thế này nhưng đã làm mất rồi. Đứa trẻ này tội nghiệp quá. Sao lại bị thương nặng thế này? Đến mặt mũi cũng chẳng nhìn rõ nữa. Mau buông ra đi. Nguyên Bảo, con mau buông tay ra ngay, nếu không mami sẽ thực sự giận đấy. Con muốn quả bóng này. Sao con lại cứ thích cái này chứ? Đây là bóng quảng cáo của bệnh viện Nam Khoa mà. Nguyên Bảo, con bây giờ vẫn còn nhỏ, không dùng đến đâu. Cái đó phải là những chú lớn tuổi mới cần dùng đến. Vậy bà lão này thì dùng được sao? Có lẽ trong nhà bà có chú nào đó lớn tuổi. Vậy tại sao chú lớn tuổi ở nhà bà thì dùng được, còn Nguyên Bảo lại không dùng được ạ? Nguyên Bảo, cái chú lớn tuổi đó ấy là vì chú ấy bị tuyệt tự. Cô Hứa, tôi
năm nào cũng đi khám sức khỏe, cơ thể rất khỏe mạnh, tuyệt đối không bị tuyệt tự. Giang Hiếu. Cố nội. Người lại đến đón con đi rồi sao? Nhưng mà trước khi chết, nguyện vọng lớn nhất của con chính là được nhìn thấy chắc của mình. Bà nội, bà đừng diễn nữa. Bà ấy là bà nội của anh Giang. Cô hứa. Tôi. Nguyên Bảo, chúng ta đi tháo băng gạc thôi. Đây chỉ là sự áy náy thôi. Tôi sẽ không yêu bất kỳ ai ngoài Hiểu Hiểu ra đâu. Mau đi theo thằng bé, xem nó tháo băng gạc ra. Biết đâu đó chính là chắc của ta đấy. Bà nội, bà không thể cứ thấy đứa trẻ nào cũng bảo là con của con được. Như thế này thật quá quắt rồi. Ta không nhìn nhầm đâu. Mắt ta vẫn chưa có quán gà đâu nhé. Cái của ta, kính của ta đâu rồi? Kính của bà ấy à? Đang treo lủng lẳng trên cổ bà kìa. Nào, ngồi xuống đi. Bà nội, chúng ta về nhà thôi. Ta không muốn về nhà. Ta muốn tìm chắc của ta. Con đã nói với bà rất nhiều lần rồi. Thằng bé đó không phải chắc của bà. Đứa trẻ đó tên là Nguyên Bảo. Thằng bé là con của nhà thiết kế trang sức mà con tìm. Con của cô Hứa. Cô Hứa đâu phải là Hiểu Hiểu. Vậy thì con của cô ta sao có thể là con của tôi được chứ? Bác sĩ, Nguyên Bảo thế nào rồi? Mẹ của Nguyên Bảo phẫu thuật thay thận rất thành công. Sau này Nguyên Bảo có thể giống như những đứa trẻ bình thường khác tự do hoạt động rồi. Thật sao? Cảm ơn bác sĩ. Giang tổng. Cô Hứa, buổi ra mắt sản phẩm mới của Esai được ấn định vào 3 ngày sau. Vẫn là địa điểm cũ của cuộc thi thiết kế IDEA lần trước. Tôi biết rồi. Tôi biết cô Hứa không muốn gặp tôi, nên tôi sẽ không đến đó đâu. Tôi biết rồi. Còn việc gì khác nữa không? Nếu không có gì tôi cúp máy đây. Đợi đã. Cô Hứa, tiền bồi thường đã được chuyển vào tài khoản của cô rồi. Tôi một lần nữa xin lỗi cô và Nguyên Bảo. Có điều, phong cách thiết kế của cô Hứa rất giống với người yêu của tôi. Sau buổi ra mắt sản phẩm, tôi muốn mời cô Hứa với mức lương cao để trở thành giám đốc thiết kế của Esai. Giang Hiếu, anh lại muốn tôi làm người viết thuê cho Lâm Uyển như sao? Tôi từ chối. Tôi về nước chỉ để chữa bệnh cho con. Đợi sau khi buổi ra mắt kết thúc, tôi sẽ đưa thằng bé ra nước ngoài. Mami, chúng ta sắp về nhà rồi ạ. 3 ngày nữa, Mami phải đi tham gia một buổi ra mắt. Đợi buổi ra mắt kết thúc, chúng ta sẽ về nhà, có được không? Sẽ không bao giờ quay lại nữa. Tôi muốn rời xa mọi thứ ở nơi này, để bắt đầu lại cuộc sống mới. Mami, mẹ định đưa con đi dự buổi ra mắt sao? Nguyên Bảo ngoan ngoãn ở đây đợi Mami nhé. Thì y tá sẽ chăm sóc tốt cho con. Mami, con sẽ xem livestream để cổ vũ cho mẹ. Con nên xem livestream ít thôi. Uyển Như, Giang Hiếu đã sa thải cô rồi. Nếu anh ấy biết cô vẫn đến tham gia buổi ra mắt, anh ấy sẽ nổi giận đấy. Sợ cái gì? Cho dù Giang Hiếu có biết đi chăng nữa, tôi vẫn có thể dùng cái tên Lâm Hiểu để tiếp tục khống chế anh ta. Đợi tôi tham gia xong buổi ra mắt sản phẩm mới, trở thành mẫu thiết kế bùng nổ của quý tới, thì vị trí giám đốc thiết kế của Esai vẫn chỉ có thể là của tôi thôi. Đúng vậy. Cái con Hứa nam tinh đó sao đủ tư cách tranh giành với Uyển như nhà chúng ta vị trí giám đốc thiết kế của Esai chứ? Nam tinh. Mày vậy mà vẫn còn dám đến đây à? Bài học lần trước vẫn chưa đủ để mày nhớ đời sao? Tôi đến để thực hiện hợp đồng với nhà họ Giang. Việc lần trước cô làm hại con trai tôi, cô đừng tưởng có Giang Hiếu chống lưng cho.
là chuyện này cứ thế kết thúc đâu. Giang Hiếu là chồng tao. Anh ấy chống lưng cho tao đấy. Mày làm gì được tao nào? Tao đã dạy dỗ được mày một lần, thì cũng dạy dỗ được mày lần thứ hai. Mày cút ngay cho tao. Lo lắng tôi tham gia buổi họp báo đến thế sao? Cô sợ tài năng của mình không bằng người khác à? Tao mà thèm sợ mày chắc. Khách VIP ngồi bên ngoài kia đều là những người giàu sang quyền quý, còn có cả truyền thông nước ngoài nữa. Thứ rắc rưởi của mày mà đem lên sân khấu chỉ làm hủy hoại buổi ra mắt sản phẩm mới của Esai. Tao là giám đốc thiết kế của Esai. Tao không cho phép mày lên sân khấu. Cô tin hay không? Thứ rác rưởi trong miệng cô sẽ trở thành sản phẩm bùng nổ tối nay. Giọng điệu không nhỏ nhỉ? Mày có dám cá cược với tao không? Xem tác phẩm của ai chiếm được lòng người hơn. Nếu mày thua thì hãy cút khỏi Giang Thành, vĩnh viễn không được xuất hiện trước mặt tao. Được thôi. Nếu cô thua thì hãy đến cơ quan chức năng tự thú. Cô dám không? Mày thua chắc rồi. Lo mà thu dọn hành lý rồi cút xéo đi. Chúng ta đi. Tác phẩm lưu quan điệp ảnh của tôi. Tác phẩm này chủ yếu sử dụng hình ảnh chú bướm đang lột xác làm nguyên mẫu. Tổng thể tác phẩm toát lên một nhịp điệu đầy động thái, vừa giữ được vẻ cao cấp của trang sức chất cảm xa hoa, lại vừa ẩn chứa chất thơ và dư vị về sự trưởng thành của sinh mệnh. Xin chào mọi người, đây là ý tưởng sản phẩm mới của tôi. Ý tưởng được áp dụng là tôi đặt một bộ, tôi cũng muốn một bộ. Đây là tác phẩm tao đã chi tiền khủng để thuê nhà thiết kế quốc tế William thiết kế hộ đấy. Nam Tinh, mày lấy gì để thắng đây? Tôi thấy trên cuốn quảng cáo của Esai, khái niệm của buổi ra mắt sản phẩm mới chẳng phải là trang sức phong cách cổ phong sao? Cô hứa. Rất xin lỗi, người mẫu đều bị Lâm tiểu thư điều đi hết rồi. Thực sự không thể cắt cử nhân sự cho cô được. Tôi hiểu rồi. Lâm Uyển Như, cô chỉ biết dùng mấy trò bẩn thỉu này thôi. Vẫn còn một nhà thiết kế tên là Hứa Nam Tinh nữa mà. Thưa quý vị, nhà thiết kế của Esai chỉ có một mình tôi. Buổi ra mắt sản phẩm mới hôm nay đã kết thúc. Giai bảo là kết thúc rồi. Xin chào, tôi là phóng viên nước ngoài. Tôi chưa từng thấy sợi dây chuyền nào tinh xảo như vậy. Xin hỏi đây là phong cách thiết kế gì? Tai nghe phiên dịch bị hỏng rồi. Sợi dây chuyền này mang thiết kế cổ phong. Tôi hy vọng có thể đưa vào trong thiết kế trang sức một số yếu tố cổ phong, để cả thế giới đều nhìn thấy vẻ đẹp của phương Đông. Tôi là phóng viên tạp chí thời trang nước ngoài. Xin hỏi, tại sao cô lại chọn yếu tố cổ phong? Yếu tố cổ phong là dòng máu đang chảy trong huyết quản của chúng ta, là gen văn hóa. Để những họa tiết cổ xưa hòa quyện vào thiết kế hiện đại, giúp người đeo không chỉ sở hữu vẻ lộng lẫy, mà còn có thể mang theo một lời chúc phúc và sức mạnh của phương Đông. Cuối cùng cũng có một bộ trang sức phong cách quốc gia đáng để sưu tầm. Bộ trang sức này tôi lấy. Tôi cũng muốn. Tôi trả 5 triệu, đừng ai giành với tôi. 5 triệu đã là gì? Tôi trả 50 triệu. Xong đời rồi Uyển Như. Không ngờ tác phẩm này lại được yêu thích đến vậy. Nếu cô thua thì tính sao? Chẳng lẽ Uyển Như thực sự phải đi tự thú sao? Thưa mọi người, thiết kế này là của tôi. Nam Tinh đã đạo nhái tác phẩm của tôi. Được, tôi biết rồi. Giang tổng, Lâm tiểu thư đang nói tại hiện trường buổi họp báo rằng cô Hứa đã đạo nhái tác phẩm của cô ấy. Quay xe đến buổi họp báo ngay.
Bản thảo này đủ để chứng minh sợi dây chuyền trên cổ cô ta là ăn cắp thiết kế của tôi. Ẩn thận một chút đừng để bị thương. Chồng tao mua lại tác phẩm của mày chính là vì tao. Tao sẽ mang tác phẩm của mày đi tham gia cuộc thi. Mày chẳng qua chỉ là viên đá lót đường anh ấy tìm cho tao thôi. Cô hứa Giang tổng bảo tôi đưa tác phẩm cô thiết kế cho cô. Bản thảo của tôi đâu? Trong phòng chờ không tìm thấy bản thảo của cô. Là Lâm Uyển Như đã lấy đi bản thảo thiết kế của tôi. Tôi không đạo nhái. Là cô đã ăn cắp bản thiết kế của tôi. Nam Tinh, tao đã tra rồi. Mày chỉ mới tốt nghiệp cấp 3, thậm chí còn chưa từng học học viện thiết kế. Chỉ biết ở trên mạng rao bán những bản thảo đạo nhái của mày. Tao đường đường là giám đốc thiết kế của Esai, đi ăn cắp bản thảo của mày. Mày nghĩ có ai tin không? Thưa mọi người, Uyển Như chính là nữ thần trong giới thiết kế. Tài năng và nhan sắc vẹn toàn. Thời đại học, cô ấy đã dựa vào các yếu tố phong cách quốc gia để giành giải thưởng nhà thiết kế mới. Làm sao có thể đạo nhái, lừa đảo được? Đừng động đậy. Bản thảo thiết kế của mày, cả giải thưởng nhà thiết kế mới nữa, tao đều lấy đi hết rồi. Đây là buổi họp báo quốc tế, sao có thể đạo nhái được? Nam Tinh còn đòi phát huy phong cách quốc gia. Mày xứng sao? Thưa các đơn vị truyền thông, loại người đạo nhái như cô ta, mọi người nhất định phải đưa tin, để cô ta bị phong sát khỏi toàn ngành. Lâm Uyển Như, tôi sẽ không để cô cướp đi bản thảo thiết kế của tôi nữa đâu. Tôi không đạo nhái. Là cô đã ăn cắp bản thảo của tôi. Nếu mọi người không tin, tôi có thể vẽ ngay tại đây, để chứng minh thực lực của mình. Mày muốn vẽ là vẽ được sao? Mày tưởng mày là ai? Tôi chỉ cần 10 phút. Cho dù là nhà thiết kế nổi tiếng nhất, cũng không thể trong vòng 10 phút vẽ ra một bản thảo thiết kế. Việc này đòi hỏi thiên phú thiết kế cực cao. Uyển Như chắc chắn vẽ không ra đâu. Được thôi, tao cho mày cơ hội này. Nếu mày không vẽ ra được, thì hãy công khai thừa nhận là mày đã đạo nhái tác phẩm của tao. Mami cố lên, đánh bại người đàn bà xấu xa đó đi. Vẽ không được thì nhận là đạo nhái đi. Đừng làm lãng phí thời gian của mọi người nữa. Chỉ còn lại 5 phút thôi. Không kịp thời gian nữa rồi. Mình không có cách nào trong khoảng thời gian ngắn như vậy có thể thiết kế lại một tác phẩm tốt hơn cái trước. Trừ phi Yểu Hiểu, em đang vẽ gì vậy? Em muốn thiết kế một chiếc vòng tay thuộc về tình yêu của chúng mình. Vậy tại sao lại là mặt trăng? Chẳng lẽ là vì ánh trăng nói hộ lòng tôi sao? Nhát anh quá. Biết thế em đã không nói cho anh rồi. Anh sai rồi, tha lỗi cho anh đi mà. Đừng giận nữa. Tha lỗi cho anh đi Hiểu Hiểu. Anh thật sự biết lỗi rồi mà, được không? Bởi vì mặt trời quá đổi chói chang, em không dám xa vời. Giữa hàng tỷ tinh tú, anh là vầng trăng duy nhất em muốn ngắm nhìn. Vì Nguyên bảo mình nhất định phải thắng. Tên của chiếc vòng tay này là... Tên gốc của nó được gọi là Ánh trăng nói hộ lòng tôi. Tôi muốn đi sâu vào thiết kế trang sức phong cách quốc gia, để những trang sức mang đậm vẻ đẹp phương Đông vươn tầm thế giới. Tại sao cô lại biết bản thiết kế này? Rốt cuộc cô là ai? Tại sao cô lại biết bản thiết kế này? Rốt cuộc cô là ai? Giang tổng, Giang tổng, tôi không biết anh đang hỏi gì. Bản thiết kế này là anh mua mà. Tôi là ai chắc cô phải rất rõ chứ. Cô hứa
Bản thiết kế này từ 6 năm trước tôi đã tận mắt nhìn thấy rồi. Tại sao cô lại biết nó? Làm ơn cho tôi một lời giải thích hợp lý. Ai lắm Hứa Nam Tinh. Hóa ra mày là kẻ đạo nhái chuyên nghiệp. Giang tổng, tôi không hề đạo nhái. Tác phẩm này chính là bản gốc của tôi. Nếu anh không tin, anh có thể tìm nhà thiết kế đó đến đây đối chất với tôi. Được thôi. Nếu cô đã nói bản thiết kế này là bản gốc của cô, vậy thì chỉ có một khả năng. Trừ phi cô chính là Giang tổng. Đã tìm thấy đứa trẻ rồi, ở cô nhi viện. Tìm thấy rồi sao? Đã xác nhận rồi à? Giống hệt đứa trẻ đã gặp ở sân bay hôm đó. Giang tổng, có tin tức nói ngài là nhà đầu tư đứng sau thương hiệu Esai. Vậy nhà thiết kế của các ngài liệu có thật sự tồn tại việc đạo nhái hay không? Chuyện này, sau khi Esai điều tra nội bộ xong, sẽ công bố với truyền thông. Công ty Esai này, đó là thương hiệu tôi thành lập cho người tôi yêu. Nếu chứng thực được có kẻ trong buổi họp báo này mang theo tác phẩm đạo nhái, làm tổn hại danh dự của Esai, tôi tuyệt đối không nương tay. Nam Tinh, cô nghe thấy rồi chứ? Anh Hiếu đứng về phía tôi. Cô xong đời rồi. Đi thôi. Nếu đứa trẻ ở cô nhi viện, vậy Hứa Nam Tinh liệu có phải là Hiểu Hiểu không? Nhưng tại sao cô ta lại có bản thiết kế của Hiểu Hiểu? Cậu đi đi, lấy bản thiết kế Hiểu Hiểu để lại, đem đi so sánh nét vẽ với của Hứa Nam Tinh. Vâng, thưa Giang tổng. Đa Hiếu, bà đã kiểm tra rồi. Đây chính là con trai của cháu. Mời ngài xem qua. Giang tổng, đây là hồ sơ của Tiểu Thạch Đầu. Năm đó cậu bé được chúng tôi cứu thoát khỏi tay bọn buôn người, vẫn luôn không tìm thấy cha mẹ của cậu bé. Cậu bé bị tự kỷ từ nhỏ, không thích nói chuyện, chỉ thích đeo mặt nạ để vẽ tranh. Đây đều là những bức tranh cậu bé vẽ. Còn nữa, Tiểu Thạch Đầu vẫn luôn sống ở cô nhi viện. Thời gian trước, có một lần cậu bé vô tình bị lạc. Đây chính là đứa trẻ mà mình đã gặp ở sân bay. Chắc nội đáng thương của ta. Cuối cùng cô cũng tìm thấy con rồi. Lại đây, vật về chủ cũ nào. Tiểu Thạch Đầu, đây chính là quả bóng mà con đã làm mất ở sân bay đó. Sao thế, con không thích à? Tiểu Thạch Đầu, cậu đi đi. Lần theo manh mối bọn buôn người này mà điều tra, xem thử Hiểu Hiểu rốt cuộc đang ở đâu. Con của tôi sao lại có thể rơi vào tay bọn buôn người được? Vâng, thưa Giang tổng. Bác sĩ, bác sĩ, bác sĩ, cầu xin ngài, trả lại con cho tôi. Đây là thai chết lưu, không giữ được đâu. Bác sĩ, con của tôi, con của tôi. Bác sĩ, trả lại con cho tôi. Trả lại cho tôi. Con ơi, đừng mà. Mami, mẹ lại mơ thấy em trai nữa à? Mami đừng buồn nữa. Nguyên Bảo sẽ luôn ở bên cạnh Mami mà. Cảm ơn con. Nguyên Bảo, Mami, có phải Daddy là người xấu không ạ? Mọi người mau xem kìa, lớp mình mới có một con lợn béo tới kìa.
Béo như thế này mà cũng đòi đi học, thật kinh tởm. Đúng thế. Định kiến về thẩm mỹ là một loại khiếm khuyết tâm lý. Có bệnh thì đi mà chữa cho tôi. Sau này nếu các người còn dám bắt nạt cô ấy thì cứ đợi bị học viện kỷ luật đi. Em không sao chứ? Nguyên Bảo, đừng nghĩ như vậy. Người mà Mami yêu chắc chắn là một người rất tốt. Nếu không thì sao có thể sinh ra Nguyên Bảo đáng yêu thế này chứ? Nhưng tại sao Daddy lại không ở bên chúng ta? Nếu có Daddy ở đây, Mami sẽ không bị người ta bắt nạt. Em trai cũng không phải rời xa chúng ta. Mami đừng khóc nữa. Nguyên Bảo không hỏi nữa đâu. Nguyên Bảo ngoan, chúng ta ngủ sớm thôi. Sáng mai còn phải dậy đi tái khám nữa. Giang tổng, bác sĩ đỡ đẻ cho phu nhân năm đó đã bị bắt rồi ạ. Giang tổng tha mạng. Bớt nói nhảm đi. Khai mau, đứa trẻ năm đó tại sao lại rơi vào tay bọn buôn người? Năm đó vì tiền, tôi đã lừa sản phụ đó rằng đứa trẻ đã chết lưu, rồi lén bán nó cho bọn buôn người. Nếu để Giang tổng biết được sự thật, mạng này của tôi có như xong đời. Đứa trẻ là do sản phụ đó không cần nữa nên mới bán cho tôi. Tôi chỉ là người trung gian thôi mà. Ông nói cái gì? Giang tổng, những gì tôi nói đều là thật. Chuyện này không liên quan đến tôi. Xin ngài hãy tha cho tôi đi. Yểu Hiểu, năm đó rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Tại sao em lại bỏ đi không một lời từ biệt? Đến cả con của chúng ta em cũng không cần nữa. Tiểu Thạch Đầu, ngoan không khóc nữa. Đây là quả bóng con thích nhất này. Chơi bóng cùng cố nội nhé. Lão phu nhân, tiểu thiếu gia đã khóc từ chiều đến giờ rồi. Cứ khóc mãi thế này, sợ là cơ thể thằng bé không chịu nổi mất. Đứa trẻ tội nghiệp. Mẹ thì là kẻ bội bạc, bố thì lại lụy tình. Chuyện này là sao chứ? Thật là vô phúc mà. Ngô An, ngoan nào, cụ nội. Bế con, đi tìm ông bố lụy tình của con nhé. Anh nhìn lại anh bây giờ xem ra cái hệ thống gì thế này. Người ngợm toàn mùi rượu. Anh không sợ làm Tiểu Thạch Đầu hoảng sợ à? Con trai khóc suốt mà anh cũng chẳng thèm ngó ngàng. Tiểu Thạch Đầu, con cũng đang nhớ cô ấy, đúng không? Người phụ nữ nhẫn tâm đó có gì tốt chứ? Còn anh nữa, sao cứ phải vương vấn mãi thế? Rất tiếc, Giang tiên sinh và Giang thái thái đã không qua khỏi sau vụ tai nạn. Anh sao thế? Anh cũng không còn ba mẹ nữa sao? Họ nói em là trẻ mồ côi. Em chưa từng được gặp ba mẹ ruột của mình. Ăn chút đồ ngọt đi, tâm trạng sẽ khá hơn đấy. Người đàn bà nhẫn tâm đó, cô ta không xứng làm mẹ. Cháu phải phấn chấn lên cho bà. Ngày mai đưa đứa trẻ đi bệnh viện kiểm tra xem sao. Cứ khóc mãi như thế này không phải là cách đâu. Tội nghiệp quá. Nhà họ Giang chúng ta sao lại sinh ra đứa lụy tình như anh chứ?
Tiểu thạch đầu, con để bác sĩ xem cho nào. Tiểu thạch đầu. Chúc mừng anh chị đã sinh được một cặp song sinh đáng yêu thế này. Anh chị hạnh phúc quá rồi. Nếu như Tiểu Bảo còn đây mình cũng sẽ hạnh phúc như vậy nhỉ. Mami, bạn nhỏ ơi, sao con lại chạy ra đây một mình thế này? Ba mẹ con đâu rồi? Bạn nhỏ này, đi có kẹo nè. Ăn chút đồ ngọt vào sẽ không thấy buồn như vậy nữa. Ăn chút đồ ngọt, tâm trạng chắc sẽ tốt hơn đó. Đứa trẻ này sao lại giống Tiểu thạch đầu y như đúc vậy? Đây không phải cũng là giống của anh đấy chứ? Chắc ngoan của bà. Lại đây để bà nội xem mông nào. Mami, chính là tên đại phản diện này, cứ đòi cởi quần con mãi. Xin lỗi, Giang lão phu nhân, con trai tôi còn phải đi tái khám. Chúng tôi xin phép đi trước. Bà vừa ra tay một cái là biết có hay không ngay. Bà nội, để bệnh viện làm xét nghiệm ADN khẩn cấp đi. Thưa lão phu nhân. Kết quả thế nào à? Thế giới rộng lớn, chuyện gì cũng có thể xảy ra. Không ngờ ai người trông giống hệt nhau, lại chẳng có quan hệ huyết thống gì. Xem ra lời nguyền độc đinh 99 đời của nhà họ Giang chúng ta khó mà phá vỡ được. Làm gấp, xét nghiệm ADN đi. Vâng ạ. Mami, chúng ta tái khám xong rồi, mau chạy thôi. Nếu không tên đại phản diện đó lại tới cởi quần con nữa cho xem. Được rồi, chúng ta về nhà thôi. Giang Hiếu, Nguyên Bảo là người thân duy nhất của tôi. Tôi tuyệt đối sẽ không để bất cứ ai cướp thằng bé đi đâu. Cô Hứa, đợi đã. Giang tổng, còn có chuyện gì sao? Cô Hứa, con trai tôi mắc chứng tự kỷ. Thằng bé bình thường không muốn gần gũi với ai cả, nhưng hình như nó rất thích cô. Đồng thời hai người đều rất đam mê hội họa. Cho nên tôi muốn hỏi cô Hứa một chút, cô có đồng ý làm giáo viên mỹ thuật cho con trai tôi không? Giang Hiếu, anh vậy mà lại muốn tôi chăm sóc con của anh và Lâm Uyển như sao? Ngại quá thưa Giang tổng. Tôi và Nguyên Bảo sắp ra nước ngoài rồi. Ra nước ngoài? Cô Hứa, vụ việc cô bị nghi ngờ đạo nhái tại buổi ra mắt sản phẩm mới lần trước vẫn chưa có kết quả đâu. Trong tay tôi đang giữ bản thiết kế gốc, đủ để chứng minh cô là kẻ đạo nhái. Nếu như tôi đem những thứ này tiết lộ cho giới truyền thông, cô Hứa, là cô sẽ không còn cơ hội để hoàn thành ước mơ nữa đâu nhỉ? Anh đang đe dọa tôi. Cô Hứa, xin lỗi. Tôi vì quá thương con trai, vì người tôi yêu, chỉ đành để cô Hứa chịu thiệt thòi rồi. Anh vì Lâm Uyển Như, đây cũng chẳng phải lần đầu tiên anh để tôi phải chịu thiệt thòi. Được, tôi có thể chăm sóc con của anh, nhưng tôi phải nói rõ với anh, bản thiết kế đó là do tôi tự sáng tác. Vẫn hy vọng Giang tổng có thể trả lại công bằng cho tôi, xử lý Lâm Uyển Như. Không vấn đề gì. Nam Tinh,
Trước khi tôi điều tra rõ cô có phải là Lâm Hiểu hay không, đừng hòng chạy thoát. Tiểu Thạch Đầu, ai đứa mình chơi bóng đi. Mami, tại sao chúng ta lại phải đến nhà của đại phản diện vậy à? Con biết rồi, bởi vì nơi nguy hiểm nhất chính là nơi an toàn nhất, đúng không ạ? Vẫn là Mami thông minh nhất. Sức khỏe của Nguyên Bảo vẫn chưa hồi phục hoàn toàn, chỉ có thể để con ở bên cạnh mình. Hy vọng thằng bé sẽ không bị người nhà họ Giang nhận ra. Đây là bộ đồ đá bóng cụ mua cho cháu đấy. Tiểu Thạch Đầu, sau này cháu sẽ trở thành ngôi sao đẳng cấp thế giới, có được không nào? Sao tự nhiên cháu lại không thích bóng đá nữa rồi? Vậy sân bóng cụ nội xây cho cháu cũng không cần nữa sao? Sân bóng đá, Mami, con cũng muốn có sân bóng đá. Nguyên Bảo, trẻ con không được cái gì cũng đòi hỏi đâu. Giá như con cũng là chắc trai của đại phản diện thì tốt biết mấy. Mẹ cuối cùng cũng đến thăm Tiểu Thạch Đầu rồi. Bức tranh này là do Tiểu Thạch Đầu vẽ sao? Vẽ đẹp quá đi. Tiểu Thạch Đầu, cháu không nhận người cụ này thì cuộc sống trên đời này còn ý nghĩa gì nữa chứ? Giống nhau quá đi mất. Nguyên Bảo, cháu có muốn quả bóng này không? Đại phản diện trả bóng lại cho cháu. Muốn thì lại đây mà lấy. Ta đã chuẩn bị từ trước rồi. Ngừng càng già càng cay mà. Mami, cụ tụt quần con. Trơn tay thôi. May mà mình đã che đi vết bớt của Nguyên Bảo. Xem ra đúng là ta đã hiểu lầm rồi. Mami, mẹ chơi với con đi. Nguyên Bảo, con đợi một lát được không con? Thay cho cậu vẽ Mami của tôi. Mami là của tôi. Nguyên Bảo, không được làm thế. Nhưng cậu ta tranh giành Mami với con. Nguyên Bảo, không ai giành mất Mami của con đâu. Em Thạch Đầu thì là đang bị bệnh thôi, rất đáng thương. Con là anh trai, chúng ta phải cùng quan tâm em, được không? Dạ được. Em Thạch Đầu, xin lỗi nhé, anh không nên nổi giận với em. Chúng ta cùng chơi bóng đi. Nếu em không thích bóng, em tặng sân bóng đá cho anh được không? Anh có mẹ rồi, còn cần sân bóng đá làm gì nữa? Tiểu Thạch Đầu, anh đang nói chuyện với em đấy. Sao em không thèm để ý đến anh thế? Em không biết nói chuyện à? Tiểu Thạch Đầu, em đi đâu thế? Em đợi anh với. Tiểu Thạch Đầu, sao em lại đeo mặt nạ thế? Để tỏ ra ngầu à? Nguyên Bảo, con có mệt không? Mệt chứ? Ý mẹ là, cái miệng của con có mệt không? Thế thì không mệt. Tiểu Thạch Đầu, sao em đi? Nhanh thế. Đợi anh với. Đợi anh. Nếu Tiểu Bảo của mình còn sống, bây giờ chắc cũng thế này, chạy nhảy đùa nghịch nhỉ? Đi thôi, hôm nay có bão, trời đang mưa rất to, các phương tiện đều bị cấm lưu thông rồi, chúng tôi về bằng cách nào đây? Hay là, tối nay cứ ở lại đây đi. Cứ về như thế này, cũng không an toàn đâu. Không cần đâu. Cho dù cô không nghĩ cho bản thân mình, thì cũng phải nghĩ cho đứa trẻ chứ. Hơn nữa phòng khách, tôi đã cho người dọn dẹp xong xuôi rồi. Cô hứa. Cô còn lo ngại điều gì nữa? Chỉ là ở lại một đêm thôi mà, cô có cần thiết phải đắn đo lâu như vậy không?
Hay là cô đang cố ý né tránh tôi? Giang tổng, anh nghĩ nhiều rồi. Vậy, tối nay, làm phiền anh rồi. Nguyên bảo, con lại đi đâu chơi thế? Muộn thế này rồi. Giang tổng có việc gì không? Đêm hôm khuya khoắt lại ghé thăm, dĩ nhiên là tôi muốn cùng cô Hứa trao đổi một chút về vấn đề nuôi dạy con cái. Giang tổng, trao đổi chuyện nuôi dạy con cái cũng không cần phải mặc như thế này chứ. Cô Hứa, tôi đang ở nhà mình, tắm rửa xong, không mặc đồ ngủ thì mặc gì đây? Hay là cô Hứa có suy nghĩ gì khác sao? Sao bao nhiêu năm trôi qua, dáng người của anh ta lại còn đẹp hơn trước thế này? Nam Tinh, cô quả nhiên giống hệt Hiểu Hiểu. Anh mặc quần áo vào đi. Thích không? Có muốn thử một chút không? Thế nào? Có muốn chạm thử xem sao không? Giang tổng, xin anh hãy tự trọng. Cái tay chết tiệt này phải nhìn lại chứ. Cảm giác thế nào? Vẫn ổn chứ? Cũng bình thường thôi. Cô Hứa, chúng ta đều là những người đã có con cái cả rồi. Cô còn lảng tránh điều gì nữa? Hay là cô Hứa thấy cảm giác này quá đổi quen thuộc nên đã nhớ ra điều gì rồi? Anh ta đoán ra mình là Lâm Hiểu rồi sao? Tôi không biết anh đang nói gì cả. Chạm xong rồi định bỏ chạy sao? Anh còn muốn thế nào nữa? Cô Hứa, có muốn tìm lại cảm giác quen thuộc hơn không? Đồ đại phản diện, buông mẹ cháu ra. Cháu phải bảo vệ Mami. Thằng nhóc thối này cuối cùng cũng có thể quên được Lâm Hiểu rồi. Bà Hứa Nam Tinh này trông cũng được đấy. Nếu có thể sinh thêm cho bà một đứa chắc gái nữa thì tốt quá rồi. Mami. Giang tổng, xin anh tự trọng. Nguyên bảo, mẹ phải đưa con đi ngủ rồi. Mời anh rời khỏi đây ngay. Tôi có làm gì đâu. Tôi chẳng nhìn thấy gì hết. Con muốn ngủ cùng với Mami. Đi thôi nào. Mami, Mami, Mami. Tối qua anh ta không lẽ thực sự đã nhận ra điều gì rồi sao? Hiểu Hiểu biết rõ là tôi bị dị ứng tôm. Nam Tinh, nếu cô chính là Hiểu Hiểu, liệu cô có ngăn cản tôi không? Anh không được ăn, sẽ bị dị ứng đấy. Cô Hứa, sao cô biết tôi bị dị ứng tôm? Ý tôi là Nguyên Bảo không thể ăn tôm, thằng bé sẽ bị dị ứng, lại trùng hợp đến thế sao? Nguyên Bảo cũng bị dị ứng tôm mà. Dị ứng hải sản rất phổ biến mà. Có gì mà trùng hợp với không trùng hợp chứ? Mami, nhưng con đâu có. Nào, ngoan ngoãn ăn cơm đi. Nếu Giang Hiếu cứ tiếp tục thăm dò thế này, sớm muộn gì anh ta cũng phát hiện ra sự thật. Mình không thể tiếp tục ở lại đây nữa. Có chuyện gì vậy? Cô Hứa, cô tìm tôi có việc gì? Giang tổng, Tiểu Thạch Đầu cần là một bác sĩ tâm lý chuyên nghiệp. Tôi ở đây cũng chẳng giúp ích được gì. Còn về chuyện cuộc thi, hy vọng Giang tổng sớm cho tôi câu trả lời. Sự việc vẫn đang được điều tra, không thể có kết quả nhanh như vậy được. Giang tổng, tôi đã cho anh rất nhiều thời gian rồi.
Nếu vẫn chưa có câu trả lời, ngày mai tôi sẽ đưa Nguyên Bảo rời đi. Cô hứa có vẻ rất vội vàng muốn rời khỏi nhà họ Giang. Tôi cảm thấy cô đang cố tình né tránh tôi. Giang tổng, xin anh tự trọng, tôi đã kết hôn rồi. Nếu anh còn không biết chừng mực, tôi sẽ lập tức rời khỏi nhà họ Giang. Cô kết hôn rồi sao? Đúng, tôi đã kết hôn. Tôi sẽ đưa Nguyên Bảo rời khỏi đây ngay lập tức. Sao cô có thể kết hôn được chứ? Không ngờ phòng bị trăm bề, vẫn để Giang Hiếu tìm được đứa trẻ đó về. Giang lão phu nhân và Giang Hiếu đều coi đứa trẻ đó như bảo bối quý giá. Nếu còn có thể khiến nó yêu quý, thì không lo không vào được nhà họ Giang. Mẹ yên tâm đi. Con nghe nói, nó chỉ là một đứa trẻ, đến nói cũng không rõ ràng. Thu phục nó dễ thôi, nhẹ nhàng thôi. Tiểu Thạch Đầu, nghe nói con thích nhất là siêu nhân điện quang. Chỉ cần con gọi ta một tiếng mẹ, ta sẽ tặng nó cho con, được không? Không thích chơi đồ chơi sao? Vậy để mẹ vẽ tranh cùng con nhé. Thằng ranh con này, đây là quần áo mới mua của ta. Mày có biết nó đắt thế nào không? Còn muốn chạy à? Quay lại đây cho ta. Nguyên Bảo, lát nữa chúng ta phải về nhà rồi. Nhưng Mami có một món quà muốn tặng cho Tiểu Thạch Đầu. Con ở đây đợi Mami được không? Mami phải nhanh lên đó nha. Không thì tên đại phản diện kia lại đến tụt quần con mất. Được. Đây là tiếng khóc của Tiểu Thạch Đầu. Cô giáo Hứa vội vã, định đi làm gì vậy? Tiểu Thạch Đầu đang khóc. Chậm một chút. Được rồi, khóc cái gì mà khóc? Ta đã làm gì mày đâu. Chỉ cần mày nói với ba mày và cụ là muốn ta làm mẹ của mày, thì ta sẽ thả mày ra. Ta nói chuyện với mày, mày bị điếc à? Không nghe thấy sao? Khóc, khóc, khóc. Chỉ biết có khóc thôi. Câm miệng lại. Cô định làm gì? Dừng tay lại. Sao cô lại ở đây? Ôi trời ơi, cục vàng cục bạc của cụ. Cháu làm sao thế này? Bà nội, vừa nãy Tiểu Thạch Đầu bị ngã, con đang định đỡ thằng bé dậy đây. Mau, đưa thằng bé đi bệnh viện đi. Đứng lại. Mấy ngày không gặp, thủ đoạn của cô cũng khá đấy. Dám mang theo đứa nhỏ này đến tận nhà để quyến rũ anh Giang sao? Làm ơn ăn nói cho tôn trọng một chút. Tôi là gia sư do Giang tổng mời đến. Thế thì đúng lúc lắm. Bây giờ cô bị sa thải rồi. Tôi mới là nữ chủ nhân danh chính ngôn thuận của nhà họ Giang. Mời cô mang theo đứa nhỏ của mình. Cút ngay lập tức cho tôi. Đừng làm bẩn đất nhà họ Giang nữa. Không cần cô phải đuổi. Tôi còn muốn tránh xa anh ta hơn bất cứ ai. Cô là mẹ của Tiểu Thạch Đầu. Cho dù thằng bé bị tự kỷ, cô cũng nên kiên nhẫn hơn một chút. Cô ta tưởng đứa trẻ tự kỷ đó là con của mình sao? Dạy dỗ con cái thế nào là chuyện của tôi và chồng tôi. Không đến lượt một người ngoài như cô xen vào. Mau cút đi cho tôi. Nam Tinh, anh về nước rồi đây. Em đến thăm Tiểu Thạch Đầu. Cút. Anh Hiếu, chuyện ngày hôm nay thực sự là một tai nạn. Em, Lâm Uyển Như. Cô coi tôi là kẻ ngốc sao? Những năm qua, tôi nể mặt Hiểu Hiểu.
nên mới hết lần này đến lần khác nhẫn nhịn cô, nhưng cô lại càng lúc càng quá đáng. Được đằng chân lân đằng đầu, cô thực sự nghĩ rằng tôi không dám làm gì cô sao? Nhưng rõ ràng là Lâm Hiểu đã cướp đi cuộc đời vốn dĩ thuộc về em. Người gặp anh trước là em, người anh yêu cũng nên là em chứ. Cho dù không có Hiểu Hiểu, tôi cũng chẳng thèm liếc nhìn cô lấy một cái. Anh cứ bảo vệ cô ta như vậy sao? Anh đừng quên, cô ta đã bỏ rơi anh từ lâu rồi. Thưa bác trai, bác gái, hôm nay cháu đến để hỏi cưới Hiểu Hiểu. Cái con bé Hiểu Hiểu này, không biết có chuyện gì nữa, bỗng nhiên lại bỏ đi không lời từ biệt. Chúng tôi cũng không biết nó đi đâu rồi. Bác nói cái gì? Cái đó, Giang Hiếu à, cháu xem, tuy Hiểu Hiểu đã đi rồi, nhưng chúng tôi vẫn còn Uyển Như mà. Nó là con gái ruột của chúng tôi. Hai đứa lại môn đăng hộ đối, xứng đôi biết bao nhiêu. Ôi mẹ này, người cháu muốn cưới chỉ có Hiểu Hiểu. Này. Em đã yêu anh bao nhiêu năm nay, ai nhà chúng ta lại môn đăng hộ đối. Tại sao anh không thể nhìn em lấy một lần? Thứ tôi coi trọng chưa bao giờ là thân phận thiên kim nhà họ Lâm, mà là con người của Hiểu Hiểu. Bây giờ cô hãy biến khỏi mắt tôi ngay lập tức. Nếu để tôi biết sau này cô còn dám làm hại con của tôi và Hiểu Hiểu, tôi tuyệt đối sẽ không tha cho cô. Tại sao con của Hứa Nam Tinh và con của Lâm Hiểu lại có thể giống hệt nhau như vậy? Điều tra rõ cho tôi, Lâm Hiểu và Hứa Nam Tinh rốt cuộc có quan hệ gì? Giang tổng, kết quả so sánh tác phẩm của cô Hứa và Lâm Hiểu tiểu thư đã có rồi. Chuyên gia nói, nét vẽ của hai người giống nhau đến 90%. Cô ấy chính là Hiểu Hiểu. Tiểu Thạch Đầu, con tỉnh rồi à? Có thấy chỗ nào không khỏe không? Mẹ đâu rồi? Mẹ không cần con nữa sao? Tiểu Thạch Đầu ngoan không khóc. Con muốn gì? Nói với ba được không? Con muốn mẹ. Tiểu Thạch Đầu, có phải con nhớ mẹ rồi không? Ba giúp con tìm mẹ nhé. Xin hỏi anh tìm ai? Xin lỗi, tôi tìm nhầm cửa rồi. Ba ơi! Chú Giang, sao chú lại tới đây à? Nguyên Bảo, con nói ai tới cơ? Nam Tinh, vị này là... Bên A. Cô Hứa, cô chắc chắn tôi chỉ là bên A thôi sao? Hai người vào trong đợi em trước đi. Được, Nguyên Bảo, đi thôi con. Anh đến đây làm gì? Người đàn ông đó là chồng cô sao? Giang tổng, nếu tôi không nhớ nhầm, chúng ta bây giờ đã không còn là quan hệ chủ tớ nữa rồi. Thậm chí đến cả bạn bè cũng chẳng tính là gì. Anh có tư cách gì mà hỏi đến chuyện riêng của tôi? Chuyện của Hứa Nam Tinh là chuyện riêng, nhưng chuyện của Hiểu Hiểu không phải chuyện riêng. Cô mau nói cho tôi biết, cô rốt cuộc có phải là Hiểu Hiểu không? Giang tổng, cho dù anh có hỏi 1.000 lần, câu trả lời của tôi vẫn là Hứa Nam Tinh. Tôi không phải là người anh nói Hiểu Hiểu gì đó đâu. Được thôi. Vậy tại sao cô và cô ấy lại có đôi mắt giống hệt nhau, có cùng sở thích, có cùng những bản thảo thiết kế, thậm chí đến cả đứa trẻ đó cũng giống tôi đến thế? Giang tổng, đừng tự luyến nữa. Con của tôi cha nó đang ở ngay bên trong. Còn về những gì anh gọi là trùng hợp, tôi không rõ, cũng không có nghĩa vụ phải giải thích với anh. Đây là nhà tôi, mời anh rời đi ngay lập tức. Tôi không muốn khiến chồng mình hiểu lầm.
Chồng cô sao? Vậy chồng cô có biết cô từng nhìn thấy cơ thể tôi, cũng từng chạm vào cơ thể tôi không? Giang Hiếu, anh phát hùng cái gì thế? Buông ra. Tôi không buông, trừ phi cô cho tôi một lời giải thích hợp lý. Nếu không, tôi sẽ mặc định cô chính là Hiểu Hiểu. Mami, ba nói cơm chín rồi à? Chú Giang, chú vừa ăn cay hả? Sao miệng chú lại đỏ thế kia? Nguyên Bảo, con vào trong đi. Giang tổng, có những người một khi đã đánh mất, chứng tỏ người đó không quan trọng đến thế đâu. Anh ở đây giả vờ thâm tình làm gì? Biết đâu, cô ấy đã sớm nhìn về phía trước rồi. Anh cũng quên đi thôi. Tôi không quên được. Cô cũng đừng hòng quên. Ăn cơm thôi. Nam Tinh, em không sao chứ? Em không sao. Anh Tranh, sao anh lại đột ngột về nước vậy? Anh về để tham gia một buổi đấu giá, sẵn tiện ghé thăm em và Nguyên Bảo. Nam Tinh, em một mình nuôi con không dễ dàng gì. Thực ra, anh có thể giúp em. Anh Tranh, việc chúng ta kết hôn lúc đó là để làm hộ khẩu cho Nguyên Bảo. Em chỉ xem anh như một người bạn tốt. Hơn nữa, bây giờ chúng ta đã ly hôn rồi, là anh đã đường đột quá. Xin lỗi em. Dạo này em đang muốn tự mở studio. Khối đá thô này rất hợp để chế tác mẫu thiết kế trang sức mới nhất của em. Anh Tranh, buổi đấu giá này em có thể tham gia không? Tất nhiên là được. Vậy thì tốt quá. Nhưng còn Nguyên Bảo, không sao đâu. Có thể nhờ bạn của anh trông chừng Nguyên Bảo một chút. Cảm ơn anh. Đi điều tra cho tôi, Thòng của Hứa Nam Tinh rốt cuộc là ai? Giang tổng, thông tin mà Bảo điều tra đã có kết quả rồi. Thòng của cô Hứa là Bùi Tiên Sinh, là chủ tịch của tập đoàn Hối Thông, thường xuyên ở nước ngoài. Lần này về nước là để tham gia buổi đấu giá đá thô trang sức ở phía tây thành phố. Buổi đấu giá gì? Chính là buổi đấu giá đã gửi thư mời cho ngài vào tuần trước. Lúc đó ngài nói không có thời gian. Tôi sẽ đi. Con gái yêu của mẹ, yên tâm đi. Lát nữa, ba mẹ nhất định sẽ đấu giá được khối đá thô mà con thích nhất. Cảm ơn ba mẹ. Con biết ngay là ba mẹ tốt với con nhất mà. Tao bảo sao mà từ đằng xa đã ngửi thấy mùi nghèo hèn chua loét. Hóa ra là mày à. Đây là buổi đấu giá đẳng cấp nhất đấy. Giá trị của một món đồ cũng lên tới hàng triệu tệ. Loại như mày mà cũng mua nổi sao? Cô có biết nói chuyện không vậy? Tôi có mua nổi hay không? Không cần Lâm tiểu thư phải bận tâm. Thay vào đó, cô nên dành thời gian đến chỗ bác sĩ thú y mà khám đi. Đừng có ở đây sụ bậy nữa. Mày, cái con đàn bà này, sao mày dám mắng tao? Ba, mẹ, chính là nó đã cướp mất suất tham gia buổi ra mắt sản phẩm của con, còn đến nhà họ Giang quyến rũ anh ấy nữa. Sao trông hơi giống Lâm Hiểu vậy? Không thể nào. Lâm Hiểu sao có thể trở nên xinh đẹp hơn cả Uyển như nhà mình chứ? Cô có xuất thân gì hả mà dám tranh giành đồ vật với con gái cưng của tôi? Đúng là không có giáo dục. Ba mẹ cô dạy dỗ cô thế nào vậy? Hiểu Hiểu, đây là bộ lễ phục chúng ta đặc biệt đặt riêng cho lễ trưởng thành tuổi 18 của con. Con xem có thích không? Vâng, con thích lắm. Cảm ơn mẹ. Hiểu Hiểu nhà chúng ta là nàng công chúa nhỏ đáng yêu nhất thế giới. Tất nhiên chúng ta phải đem những thứ tốt đẹp nhất thế gian tặng cho con rồi. Ba là tốt nhất à? Ai cho mày giành đồ của Uyển Như hả? Mọi thứ của nhà họ Lâm đều là của Uyển Như. Ba, mẹ, con không có giành.
Khóc lóc cái gì mà khóc? Bắt nạt con gái tao, mày còn dám lý sự à? Có tin là tao đuổi mày ra khỏi nhà họ Lâm không? Tôi không cha không mẹ, nhưng vẫn tốt hơn loại người chỉ biết đổi trắng thay đen, nuông chiều đứa con gái ác độc như các người. Con gái tao có mắng mày, đánh mày thì đó cũng là coi trọng mày rồi. Một kẻ tầm thường dưới đáy xã hội như mày lấy đâu ra gan dám chỉ trích con gái tao? Đúng là nhà dột từ nóc. Nhà vậy ông nói chuyện kiểu đó hả? Giang tổng đến rồi. Giang Hiếu, anh đến để giúp em đấu giá viên đá thô đó sao? Kính thưa quý ông, quý bà, buổi đấu giá của chúng ta sắp sửa bắt đầu. Xin mời mọi người nhanh chóng ổn định chỗ ngồi. Giang Hiếu, buổi đấu giá bắt đầu rồi, chúng ta vào chỗ thôi. Lúc nãy tại sao em không để anh giúp? Trước đây khi họ bắt nạt em không có sức phản kháng. Còn bây giờ em muốn dựa vào chính mình để phản đòn lại bọn họ. Vật phẩm đang được trưng bày là đá quý lót Leven. Giá khởi điểm là 100.000. Đó là viên đá thô mình muốn. Không ngờ lại đắt như vậy. 150.000. 200.000. 250.000. 1 triệu. Hoàn toàn vượt quá ngân sách của mình rồi. Không thể tiếp tục nữa. Ai triệu? Cái này đắt quá. Không đáng đâu. Nam Tinh, có như đây là quà anh tặng em, vì em xứng đáng. 2 triệu lần thứ nhất. 2 triệu lần thứ hai. Ba không thể cho con thêm chút tiền tiêu vặt sao? Con gái yêu à, bỏ ra 2 triệu tệ để mua hòn đá rách này, đúng là có hơi đắt thật đấy. Hay là con xem cái khác đi, ba mua cho con cái to hơn, được không? 2 triệu tệ lần thứ ba. Tháp Thiên Đăng. Tháp Thiên Đăng, thưa ngài, ý ngài là tất cả vật phẩm đấu giá hôm nay tôi thắp thiên đăng cho toàn bộ. Là Giang tổng, thái tử gia lừng lẫy của Giang Thành. Người ngồi bên cạnh anh ta chính là đại tiểu thư Lâm gia nhỉ? Chài, anh ta vung tiền như rác chỉ để đổi lấy nụ cười của mỹ nhân. Sớm đã nghe danh Giang tổng dành tình cảm đặc biệt cho thiên kim Lâm gia, hôm nay đúng là được mở mang tầm mắt. Anh làm vậy là định không để lại bất kỳ vật phẩm nào cho người khác sao? Thật ngại quá, Bùi tiên sinh, những thứ này đều là tôi đấu giá cho người yêu của mình. Còn về tâm trạng của người khác không nằm trong phạm vi cân nhắc của tôi. Giang Hiếu, anh vì Lâm Uyển Như mà phải tranh giành đến mức này sao? Buổi đấu giá lần này xin được kết thúc tại đây. Chúng ta hãy cùng chúc mừng Giang tổng đã sở hữu toàn bộ vật phẩm trong buổi hôm nay. Giang Hiếu, anh vẫn chưa đích thân tặng món quà này cho em đâu đấy. Đó không phải tặng cho cô. Ba, mẹ, Giang Hiếu bị cái con hồ ly tinh đó quyến rũ mất rồi. Yên tâm đi, chúng ta đã đuổi được một Lâm Hiểu đi, thì còn sợ gì một Hứa Nam Tinh nữa. Ba mẹ, tuyệt đối sẽ không để kẻ khác cướp mất đồ của con đâu. Anh đi lấy xe, em đợi anh ở đây một lát nhé. Được. Make your wish to me. Just wait and then you see. Don't you ever. Giang tổng, anh lại muốn làm gì nữa đây? Chồng tôi sắp đến rồi. Cô Hứa, anh chồng này của cô xem ra cũng chẳng ra làm sao. Đến một món quà ra hồn cũng không tặng nổi. Hay là sớm đổi người khác đi. Cô thấy tôi thế nào? Tôi giàu hơn hắn ta. Có tiền thì đã sao? Chồng tôi ít nhất cũng biết giữ mình sạch sẽ. Không giống như anh. Giang tổng, tôi và vợ xin phép đi trước.
Giang tổng, xin hỏi ngài rảnh để nhận phỏng vấn không ạ? Chỉ vài phút thôi à, tôi không nhận phỏng vấn. Giang tổng, để ta là học ở trường đại học, cho tôi 10 phút được không? Chỉ 10 phút thôi. Cô cũng học Đại học Giang Thành sao? Đúng vậy, chúng tôi trước đây học cùng lớp, tôi tên là Lâm Dương, cậu còn nhớ không? Tôi vừa xem buổi đấu giá, có rất nhiều bạn học cũ đến, hai chị em nhà họ Lâm cũng ở đó, Lâm Hiểu cũng có mặt, cậu không biết sao? Cũng khó trách, trước đây tôi từng phỏng vấn cô ấy ở nước ngoài, gầy đi nhiều lắm, nhưng xinh đẹp vô cùng, còn đổi cả tên nữa. Cô ấy tên là gì? Hình như là... Tên là Hứa Nam Tinh. Lâm Hiểu, quả nhiên là em. Gầy đi nhiều lắm, nhưng xinh đẹp vô cùng, còn đổi cả tên nữa. Hình như là... Tên là Hứa Nam Tinh. Nam Tinh, em và Giang tổng trước đây có phải là quen biết nhau không? Anh ta có phải chính là cha của Nguyên Bảo không? Sao anh biết được? Bởi vì em chưa bao giờ vì bất kỳ người đàn ông nào khác mà thất thần như vậy. Em chưa từng nghĩ đến việc để anh ta và Nguyên Bảo nhận nhau sao? Anh ta đã có con cái và gia đình riêng của mình rồi. Em chỉ muốn cùng Nguyên Bảo sống những ngày tháng bình yên thôi. Giang tổng, anh lại phát khùng cái gì thế? Anh có biết vừa rồi nguy hiểm thế nào không? Tại sao em lại bỏ đi không một lời từ biệt? Tại sao lại giả mạo thân phận để lừa anh? Tôi không biết anh đang nói gì cả. Lâm Hiểu, rốt cuộc em còn muốn giả vờ đến bao giờ nữa? Rốt cuộc em còn muốn giả vờ đến bao giờ nữa? Giang tổng, anh đang làm cái gì vậy? Bùi tiên sinh, có lẽ anh vẫn chưa biết mối quan hệ của tôi và anh là như thế nào đâu nhỉ? Giang Hiếu, anh buông tôi ra. Giang tổng, bất kể trước đây anh và Nam Tinh có quan hệ gì, nhưng hiện tại cô ấy là vợ tôi. Mời anh lập tức buông cô ấy ra. Trên ngực cô ấy có một nốt ruồi. Tôi đã từng hôn qua rồi. Nếu không muốn để cho cổ phiếu của Hối Thông chạm sàn thì cút ngay cho tôi. Tôi biết năng lực của Giang tổng rất mạnh, nhưng Hối Thông là doanh nghiệp liên doanh giữa nhà họ Bùi và nước ngoài, muốn động vào nó không dễ dàng vậy đâu. Khi tôi đang bình tĩnh, tôi quả thực sẽ không cùng Hối Thông đâm đầu vào chỗ chết. Nhưng bây giờ tôi không hề bình tĩnh. Tôi có thể làm ra những chuyện thiếu lý trí hơn nữa bất cứ lúc nào. Anh làm cái gì vậy? Anh buông tôi ra. Buông tôi ra. Giang tổng, anh định làm gì thế? Giang Hiếu, cho dù tôi là Lâm Hiểu thì đã sao chứ? Đừng tưởng tôi không biết anh đang nghĩ gì. Anh chẳng qua chỉ muốn tiếp tục đùa giỡn tôi thôi. Bùi Tranh tốt hơn anh nhiều. Ít nhất anh ấy sẽ không đối xử với tôi như thế này. Em nghĩ về anh như vậy sao? Bùi Tranh hắn ta rốt cuộc có gì tốt mà có thể khiến em vì hắn che giấu thân phận để trốn tránh anh? Phải, anh phát khùng đủ chưa? Có thể thả tôi đi được chưa? Không thể. Chẳng phải chính em vừa mới nói sao? Anh chính là muốn đùa giỡn em. Nhưng anh vẫn chưa chơi đủ. Giang tổng, tôi không phải là món đồ chơi của anh. Nếu anh không muốn tôi hận anh
thì hãy thả tôi đi. Lâm Hiểu, ly hôn với hắn đi. Anh buông tay ra trước đã. Buông tôi ra. Ở bên cạnh anh đi. Có người nói, nhìn thấy anh và Lâm Hiểu đang hẹn hò. Anh không định thật sự ở bên cạnh người đàn bà đó đấy chứ? Chơi đùa chút thôi. Giang Hiếu, anh rốt cuộc muốn cái gì? Tôi đã không còn sức lực để giày vò cùng anh nữa rồi. Tha cho tôi đi. Giang Hiếu, tôi đã có cuộc sống mới rồi. Tôi đã có con và chồng. Tôi muốn quên đi quá khứ để bắt đầu lại từ đầu. Vậy còn anh thì sao? Tôi sẽ quên đi quá khứ, bao gồm cả anh nữa. Sao em có thể đối xử với anh như vậy? Không sao chứ? Đi thôi. Nam Tinh, ngày mai anh phải ra nước ngoài rồi. Giang Hiếu hắn ta là một kẻ mất trí. Em ở lại trong nước anh không yên tâm đâu. Hay là em cùng Nguyên Bảo ra nước ngoài với anh đi. Em muốn mở một studio ở trong nước. Khi mà vẫn chưa rửa sạch được tội danh đạo nhái và giúp Nguyên Bảo đòi lại công bằng thì em sẽ không đi đâu hết. Em đã chạy trốn một lần rồi, sẽ không trốn chạy lần thứ hai nữa. Tuyệt quá đi, studio của Mami cuối cùng cũng khai trương rồi. Đi đi. Phát thông cáo báo chí đính chính nói rằng Hứa Nam Tinh không hề liên quan đến việc đạo nhái. Vâng, Giang Tổng, chúng ta có cần đi tặng một món quà chúc mừng cho cô Hứa không? Không đi. Khoan đã. Bây giờ tôi có việc phải ra ngoài, cậu chuẩn bị xe đi. Đây chính là kiểu mà trong phim ngắn hay nói, miệng thì nói không, nhưng lòng lại có. Cậu xem phim ngắn từ bao giờ thế? Là do lão phu nhân giới thiệu à? Lão phu nhân giới thiệu. Dạo này cậu rảnh rỗi quá nhỉ? Được, vậy tôi hỏi cậu, câu lạc bộ bóng đá xây xong chưa? Mục tiêu giành cúp thế giới năm sau tiến độ đến đâu rồi? Đã đến phần tiêu đề, đơn xin từ chức rồi ạ. Giang Tổng, mọi chuyện đều thuận lợi. Chính là ở đây. Xin chào, cho hỏi có chuyện gì không ạ? Mami, nó chính là loại rác rưởi đạo nhái đó. Cái loại người như mày dựa vào đâu mà đòi mở studio hả? Mau đóng cửa ngay cho tao. Nam Tinh, tao có thừa cách khiến mày không thể sống nổi ở cái đất Giang Thành này đâu. Giang Tổng, dù sao cũng đã tiện đường đến đây rồi, anh không vào giúp cô Hứa sao? Chuyện của cô ta không liên quan đến tôi, đi thôi. Lũ người xấu xa các người, không được bắt nạt Mami của cháu. Đứa con nít ranh này ở đâu ra thế? Đập nát cái studio của con mụ thiết kế vô lương tâm này cho tao. Bất kể các người là ai, mời các người rời đi ngay lập tức, nếu không tôi sẽ báo cảnh sát. Hiểu.
Đưa tất cả bọn chúng lên đồn cảnh sát. Rõ. Yểu Hiểu, em không sao chứ? Anh đến đây làm gì? Nếu anh không đến, em đã bị đám người xấu này đánh cho bị thương rồi. Chuyện hôm nay chỉ là ngoài ý muốn. Ngoài ý muốn? Tên Bùi Tranh đó mang tiếng tài sản hàng chục tỷ, vậy mà lại để hai mẹ con em ở trong nước không thèm ngó ngàng tới, còn bắt em phải tự mình bôn ba kiếm sống. Gặp phải nguy hiểm thế này. Yểu Hiểu, em rời bỏ anh là để sống cuộc đời như thế này sao? Nếu không phải vì anh, tôi cũng sẽ không rơi vào vòng xoáy dư luận đạo nhái này. Cho nên Giang tổng, anh càng cách xa tôi càng an toàn. Mời anh rời đi ngay cho. Mami, không phải mẹ dạy con phải biết ơn báo đáp sao? Chú Giang đã cứu chúng ta, sao mẹ có thể đối xử với ân nhân cứu mạng tệ như vậy chứ? Chú Giang, cháu xin lỗi chú. Mami nhà cháu hơi không hiểu chuyện một chút, để cháu đi lấy hộp y tế. Tên Bùi Tranh đó chẳng ra làm sao, nhưng con trai hắn lại giỏi hơn hắn nhiều. Có điều, đứa trẻ này trông lại giống anh đến thế. Chẳng lẽ nó là con trai của anh sao? Giang tổng, nếu anh không tin, có thể đi xét nghiệm ADN. Thôi được rồi, để mẹ. Đau à? Chịu đựng chút, vậy tôi sẽ nhẹ tay hơn. Đau ở đây sao? Bây giờ anh rời đi đi. Giang tổng, những kẻ gây rối đều đã được xử lý. Kẻ cầm đầu đã khai rồi, là do Lâm Uyển Như sai khiến. Cùng với Lâm Uyển Như, bằng chứng hãm hại Nguyên Bảo lần trước, tất cả chuyển giao cho cục cảnh sát. Cử thêm người âm thầm bảo vệ hai mẹ con họ. Chuyện ngày hôm nay không được phép xảy ra lần thứ hai. Rõ. Lâm tiểu thư, người có điều tra thân phận của Hứa Nam Tinh đã có kết quả rồi. 6 năm trước, tên thật của cô ta là Lâm Hiểu. Lâm Hiểu, cái đồ lừa đảo âm hồn bất tán nhà mày. Sao thế? Ai dám chọc con gái cưng của mẹ nổi giận vậy? Mẹ, Hứa Nam Tinh, cô ta chính là Lâm Hiểu. Sau khi giảm cân trở về, cô ta liền quyến rũ Giang Hiếu. Cô ta muốn hủy hoại con, hủy hoại tất cả mọi thứ của con. Lúc đó mẹ cũng thấy hơi giống, chỉ là mẹ không nghĩ nhiều. Nó dám sao? Một đứa không cha không mẹ như nó. Nếu không phải nhờ con cướp đi cuộc đời 10 mấy năm của nó, thì nó đã sớm mất mạng rồi. Nó lấy tư cách gì mà tranh giành với con chứ? Mẹ. Nhưng mà Giang Hiếu, anh ấy đã giao camera giám sát cho cảnh sát rồi. Phải làm sao đây? Con không muốn ngồi tù đâu. Được rồi, được rồi, được rồi. Được rồi, ngoan nào. Yên tâm đi. Có ba mẹ chống lưng cho con đây. Nó không dám làm gì con đâu. Cái con đàn bà đó, nay gan cũng lớn thật rồi. Đi. Chúng ta đi vì con gái, đòi lại công bằng. Đi. Đi thôi. Tuyệt quá Mami ơi. Chú Giang không để mẹ phải thua đâu. Giang Hiếu, rốt cuộc anh muốn làm gì? Mọi người đến đây làm gì? Chúng tôi đến đây cô bất ngờ lắm sao? Lâm Hiểu. Giang tổng, vệ sĩ canh gác tại văn phòng của Lâm tiểu thư vừa gửi tin báo, vợ chồng nhà họ Lâm và Lâm Uyển Như đã tìm đến tận cửa rồi. Chuẩn bị xe, đến văn phòng. Người xấu cút đi. Đồ ranh con. Cút ngay. Rốt cuộc mọi người muốn làm gì? Câu này chẳng phải tao nên hỏi mày sao? Lâm Hiểu, mày giảm cân xong rồi à? Thay đổi thân phận, ẩn nấp bên cạnh tao, chính là để hủy hoại tao đúng không? Lâm Uyển Như,
Cô đừng tự đề cao bản thân quá. Là cô cứ bám lấy tôi không buông. Đó là vì mày đã cướp đi cuộc đời của tao, như vậy vẫn chưa đủ, còn muốn cướp cả Giang Hiếu với tao. Tôi chưa từng nghĩ sẽ tranh giành gì với cô. Vậy tại sao mày lại quay về, còn cố ý hãm hại Uyển Như? Cá cược với nó, mày muốn nó phải ngồi tù sao? Yểu Hiểu, mày mau đi nói với Giang Hiếu đi, nói đứa bé là do mày tự ngã, với Uyển Như không có nửa điểm quan hệ. Lâm Uyển Như cố ý làm hại con trai tôi, còn ăn cắp bản thiết kế của tôi. Cô ta làm sai thì phải chịu trừng phạt, đó chẳng phải là lẽ đương nhiên sao? Đồ khốn. Năm đó nếu không có chúng ta, mày đã chết đói từ lâu rồi. Mày chẳng qua chỉ là một con chó do nhà họ Lâm nuôi dưỡng, làm gì có chuyện chó lại cắn chủ. Tao ra lệnh cho mày lập tức quỳ xuống trước Uyển Như, dập đầu xin lỗi. Không được đánh mami của cháu, khá khen cho thằng ranh con này. Mami. "18 năm tình nghĩa cũng không bằng tình máu mủ." Được, đã muốn tính toán thì tôi sẽ tính toán sòng phẳng với các người. Từ khi Lâm Uyển Như được tìm về, tôi liền trở thành bảo mẫu của nhà họ Lâm. Các người rõ ràng biết cô ta ở nhà hay ở trường đều bắt nạt tôi, nhưng lại nhắm mắt làm ngơ. Các người nói đó là do tôi nợ cô ta. Tôi nhận rồi. Tôi rời khỏi nhà họ Lâm, từ bỏ Giang Hiếu, cũng vứt bỏ cái tên Lâm Hiểu này. Bây giờ tôi là Hứa Nam Tinh, tôi bắt đầu lại từ con số không. Lâm Hiểu trước đây có thể vì tình thân mà nhẫn nhục chịu đựng, đánh mất chính mình, nhưng Hứa Nam Tinh thì không. Tất cả những chuyện này đều là Lâm Uyển Như tự làm tự chịu. Mày, ông dám đụng vào cô ấy xem. Giang Hiếu, sao anh lại tới đây? Em không sao chứ? Yểu Hiểu, lại đây, cẩn thận. Em không sao chứ? Anh đưa em đến bệnh viện. Giang Hiếu, anh không được đi. Những lời vừa rồi tôi đã nghe không sót một chữ nào. Hóa ra bao nhiêu năm qua các người đều bắt nạt Hiểu Hiểu như vậy. Giang Hiếu, anh đừng nghe con sói mắt trắng này nói bậy. Năm đó đều là nó cứ mãi tìm Uyển Như gây rắc rối. Chuyện bắt nạt đều là do nó tự bịa ra hết. Đúng vậy, Giang Hiếu, Uyển Như lương thiện như thế, sao có thể làm ra loại chuyện đó chứ? Chúng tôi cũng vì sợ Hiểu Hiểu học hư nên mới có lòng tốt dạy bảo thôi. Đủ rồi. Yểu Hiểu, bao nhiêu năm qua anh đã luôn bao dung cho những kẻ làm tổn thương em. Em yên tâm, kể từ ngày hôm nay anh sẽ không để em phải chịu thêm một chút uất ức nào nữa. Giang Hiếu, anh cứ bênh vực nó như vậy, rốt cuộc nó có gì tốt chứ? Lâm Uyển Như, bất kể là quá khứ hay là hiện tại, cô đều phải vì những tổn thương đã gây ra cho Hiểu Hiểu mà phải trả giá đắt. Người đâu? Lôi cô ta xuống cho tôi, giao cho cục cảnh sát. Buông tôi ra. Giang Hiếu, anh không thể đối xử với tôi như thế. Chẳng lẽ anh muốn vì đứa con gái bất hiếu này mà hủy hoại Lâm gia của tôi sao? Các người dựa vào thế lực của Giang gia để làm bao nhiêu chuyện xấu, trong lòng các người tự biết rõ. Tiếp theo đây cứ đợi mà vào cục cảnh sát giải trình với thanh tra đi. Anh buông tôi ra. Giang tổng, anh đừng quên, Lâm gia chúng tôi và Giang gia các anh vẫn còn có quan hệ làm ăn. Nếu hôm nay anh dám động vào tôi, Giang gia của anh cũng sẽ bị tổn hại nguyên khí nặng nề đấy. Yểu Hiểu à, con mau giúp ba mẹ nói một câu đi. Những năm qua Uyển Như vẫn luôn lưu lạc bên ngoài, chịu bao nhiêu là khổ cực, chúng ta thương nó nhiều hơn một chút cũng là lẽ đương nhiên mà. Con từ nhỏ đã hiểu chuyện, nhất định sẽ hiểu cho nỗi khổ tâm của ba mẹ, đúng không? Mami, da mặt của bọn họ làm bằng tường thành hả? Mày, đồ con hoang, câm miệng. Lâm Hiểu Hiểu, nếu mày còn muốn nhận người cha này thì lập tức bảo Giang Hiếu thả Uyển Như ra. Nếu không, từ nay về sau mày đừng hòng bước chân vào Lâm gia nửa bước. 6 năm trước khi tôi rời khỏi Lâm gia đã không còn bất kỳ quan hệ gì với các người nữa rồi. Tốt cho con sói mắt trắng nhà mày, lão tử đã nuôi không mày hơn 20 năm trời. Người đâu? Lôi hết bọn họ đi cho tôi. Lâm Hiểu Hiểu, mày sẽ không có kết cục tốt đẹp đâu.
Yểu Hiểu, Yểu Hiểu, Yểu Hiểu, em tỉnh lại đi. Yểu Hiểu, em tỉnh rồi. Đừng sợ, có anh ở đây rồi. Sau này, họ sẽ không bao giờ làm hại em được nữa. Hôm nay, cảm ơn anh. Giữa chúng ta, không cần nói lời cảm ơn. Năm đó, em bị Lâm Uyển Như bắt nạt. Tại sao không nói cho anh biết sớm hơn? Có phải vì bọn họ, nên em mới ra đi không lời từ biệt. Khoảng thời gian đó, từ ở nhà cho đến trường học, em đều phải chịu đựng đủ mọi sự ức hiếp, giễu cợt. Sự xuất hiện của anh giống như một tia sáng, chiếu rọi cuộc đời u tối của em. Em cứ ngỡ đó là sự cứu rỗi, nhưng cuối cùng em mới nhận ra anh chỉ đang đùa giỡn tình cảm của em thôi. Yểu Hiểu, em đang nói gì vậy? Anh chưa bao giờ có ý nghĩ đùa giỡn tình cảm của em. Ngày hôm đó, những lời anh và Lâm Uyển Như nói trong lớp học em đều nghe thấy hết rồi. Thì là chơi đùa thôi mà. Yểu Hiểu, em hiểu lầm rồi. Anh nói những lời đó là cố ý nói cho cô ta nghe thôi. Đó đều không phải lời lòng anh, tất cả đều là giả. Giang Hiếu ở bên cạnh em mất mặt đến thế sao? Mất mặt đến mức khiến anh không dám thừa nhận mối quan hệ của chúng ta. Yểu Hiểu, sao em có thể nghĩ như thế chứ? Mỗi phút mỗi giây được ở bên em đều là khoảng thời gian vui vẻ nhất, đáng trân trọng nhất trong cuộc đời Giang Hiếu này. Bây giờ nói những điều này đã không còn ý nghĩa gì nữa rồi. Sao lại không có ý nghĩa chứ? Yểu Hiểu, anh... Đủ rồi Giang Hiếu. Bây giờ anh có nói gì đi nữa cũng không thể thay đổi được những tổn thương em đã chịu năm đó. 6 năm. Đã ròng rã 6 năm rồi. Tại sao các người lại đến để phá hủy cuộc sống mà khó khăn lắm tôi mới xây dựng lại được? Yểu Hiểu, anh xin lỗi. Giang Hiếu, nếu anh còn một chút áy náy với tôi thì xin anh đừng đến làm phiền cuộc sống của tôi và Nguyên Bảo nữa. Chúng ta đã không thể quay lại được nữa rồi. Cho dù em không cần anh, cũng không cần cả Tiểu Thạch Đầu nữa sao? Đứa con của anh và Lâm Uyển Như thì có liên quan gì đến tôi? Chỉ có Nguyên Bảo mới là con của tôi. Em thật sự nhẫn tâm như vậy sao? Em thật sự tàn nhẫn đến thế sao? Đừng cử động. Bác sĩ nói rồi, em cần phải nghỉ ngơi nhiều vào. Anh đi là được chứ gì? Chú Giang bị làm sao vậy à? Mami, mẹ tỉnh rồi. Nguyên Bảo, chúng ta về nhà thôi. Dạ được à. Nhưng mà con thích chú Giang. Con muốn chú Giang làm ba của con. Con muốn chơi cùng với Tiểu Thạch Đầu. Chúng ta có thể ở lại đây không ạ? Nguyên Bảo, có một số chuyện sau này Mami sẽ giải thích với con. Chúng ta về nhà trước đã, có được không con? Dạ được à. Mẹ đừng đi. Tiểu Thạch Đầu, dì phải về nhà trước. Sau này có thời gian dì lại đến thăm con. Mẹ ơi, mẹ đừng đi mà. Mẹ ơi, đừng. Tiểu Thạch Đầu, con có bị thương ở đâu không? Mẹ đừng bỏ đi. Cô giáo không đi đâu. Con có thể để cô giáo tháo mặt nạ xuống được không? Để cô xem con có bị va đập vào đâu không? Có được không? Dạ.
Mami, tiểu thạch đầu và con trâu giống hệt nhau luôn. Sao lại giống đến thế này? Mẹ, Lâm Hiểu, đứa trẻ do chính mình sinh ra mà cháu cũng không nhận ra sao? Bà nói thằng bé là Tiểu Bảo. Chuyện này sao có thể chứ? Giang Hiếu đã điều tra rõ ràng rồi. Chuyện này còn có thể giả được sao? Tiểu thạch đầu chính là con của cháu. Bây giờ cháu còn giả vờ khóc lóc cái gì? Lúc cháu nhẫn tâm đem bán đứa trẻ đi, cũng chẳng thấy cháu rơi một giọt nước mắt nào. Sao tôi có thể đem bán con ruột của mình được chứ? Năm đó tôi bị khó sinh. Sinh chúng xong là tôi ngất đi luôn. Đến khi tôi tỉnh lại, bác sĩ nói với tôi rằng Tiểu Bảo là một thai chết lưu. Đúng là tạo nghiệp mà. Mấy cái tình tiết cẩu huyết trong phim ngắn sao đều vận hết vào nhà họ Giang thế này? Là mẹ có lỗi với con. Tiểu thạch đầu, mẹ xin lỗi. Mẹ ơi, người khổ không chỉ có mỗi tiểu thạch đầu đâu, còn có thằng Giang nữa. Năm đó nó hớn hở dẫn người đến nhà họ Lâm để cưới cháu. Thế mà cháu lại không một lời từ biệt mà biến mất. Cháu có biết bao nhiêu năm qua nó đã sống khổ sở thế nào không? Năm đó chẳng phải anh ấy đã cưới Lâm Uyển Như rồi sao? Sắp đến đại kết cục rồi mà hiểu lầm giữa hai đứa vẫn chưa được hóa giải. Đi theo bà vào phòng sách xem thử. Cháu hãy nhìn cho thật kỹ đi. Đây là bao nhiêu năm nay thằng ranh đó không tìm thấy cháu, nên nó cứ liều mạng sưu tầm những thứ cháu thích, chỉ mong có một ngày được tặng cho cháu. Đây là bao nhiêu năm nay nó vẫn luôn không tìm thấy cháu, nên cứ liều mạng sưu tầm những thứ mà cháu thích, chỉ mong có một ngày có thể tặng lại cho cháu. Lần đầu gặp gỡ, chiếc ô cô ấy đưa cho tôi đã che chắn cho tôi trước mọi sóng gió. Đã 6 năm rồi, nó đã gặp hết tất cả phụ nữ trên 100 kg trong cả nước rồi. Cô ấy rõ ràng đang buồn, vậy mà vẫn còn an ủi tôi. Nhà họ Giang chúng ta 9 đời độc đinh, sắp bị nó làm cho tuyệt tự rồi. Em nói trong hàng tỷ vị tinh tú, anh là vầng trăng duy nhất em muốn ngắm nhìn. Nhưng tại sao em lại không cần anh nữa? Được, 6 năm rồi. Em cứ luôn nghĩ rằng người anh thích là Lâm Uyển Như. Người anh muốn cưới cũng là Lâm Uyển Như. Là em đã hiểu lầm anh rồi. Giang Hiếu, em xin lỗi. Giang Hiếu, sao lại khóc thành ra thế này? Đồ đạc trong phòng sách em đều thấy hết rồi. Em hỏi một câu, anh trả lời một câu. Được. Anh có cưới Lâm Uyển Như không? Không có. Người anh muốn cưới có phải từ trước đến nay luôn là em không? Phải. Yểu Hiểu, anh đã từng nói rồi, bất kể em là ai, bất kể em có trở thành dáng vẻ gì, anh cũng chỉ cần mình em thôi. Nhưng năm đó, tại sao anh lại ở trong lớp học nói ra những lời đó? Yểu Hiểu, em nghe anh nói. Năm đó, anh biết sau khi nhà họ Lâm tìm thấy Lâm Uyển Như, họ đều đối xử không tốt với em. Nhưng lúc đó, nhà họ Giang đã sang nhà họ Lâm cầu hôn rồi. Anh lo lắng sau khi Lâm Uyển Như biết người anh muốn cưới là em, họ sẽ tiếp tục làm hại em. Cho nên anh mới nói những lời đó, là cố ý nói cho cô ta nghe thôi. Anh xin lỗi. Tất cả là tại anh.
Giang Hiếu, sau này chúng ta đừng rời xa nhau nữa có được không? Được. Ngày mai chúng ta sẽ đi đăng ký kết hôn. Anh phải khóa chặt Giang phu nhân của anh ở ngay bên cạnh mình.